같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사를 드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 죄인으로 태어나 죄 가운데 살아가던 저희들을 사랑해 주셔서 예수님의 보혈로 제 모든 죄를 깨끗이 씻어주심에 진심으로 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì vốn dĩ chúng con sinh ra là tội nhân sống trong tội lỗi. Thế nhưng mà Chúa đã dùng huyết báu của Đức Chúa Giêsu mà tẩy sạch tội lỗi của chúng con một lần đủ cả và đã cứu rỗi chúng con. 하나님의 자녀라는 거룩한 신분을 주시고 또 하나님의 자녀로 이 땅에 살아갈 수 있도록 도와주시고 인도해 주심도 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã giúp đỡ và dẫn dắt chúng con để chúng con có thể sống ở trên đời này xứng đáng với cái thân phận là con cái của Đức Chúa Trời. 오늘 하나님의 말씀 앞에 나온 모든 영혼들에게 하나님의 말씀과 뜻을 밝히 알 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ cho tất cả những người đã đến đây trước lời của Chúa ngày hôm nay đều sẽ được ở Chúa tỏ tường cho lời của Ngài cũng như ý muốn của Ngài. 말씀이 저희 마음 가운데 심겨지고 제 생각이 바뀌어지고 제 삶이 하나님 보시기에 더욱 합당하게 변화될 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để lời của Chúa có thể gieo sâu vào trong tấm lòng của chúng con. Lời của Chúa đó sẽ làm thay đổi suy nghĩ của chúng con, để nhờ đó mà đời sống của chúng con sẽ có thể trở thành một cái đời sống xứng đáng với Chúa. 그래서 저희 모두가 하나님께 귀히 쓰임 받아 30배, 60배, 100배의 결실을 맺는 열매 맺는 신앙이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để nhờ đó mà tất cả chúng con đều có thể có được một cái đời sống kết ra trái, một hạt kết thành 30, 60 và 100. 여러 가지 어려움과 고난 중에 있는 성도들 주께서 다 아시오매 그 마음 어루만져 주시고 믿음으로 인내하며 또 극복할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, Ngài là đấng biết rõ được cái hoàn cảnh cũng như sự khó khăn của các anh chị em. Những ai đang ở trong hoàn cảnh khó khăn thì nguyện xin Chúa Ngài cũng ban cho những anh chị em đó có đức tin để có thể dựa dẫm vào Chúa bằng sự kiên nhẫn và có thể khắc phục lại được cái hoàn cảnh khó khăn đó. 이곳 베트남 땅에 주님의 충성되고 진실한 일꾼들을 더욱 세워주셔서 하나님의 귀한 복음이 더욱 많은 분들에게 전파되고 구원받는 역사가 이루어질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng xây dựng và lập thêm nhiều những người làm công trung tín và thành tín của Ngài hơn nữa ở trên đất nước Việt Nam này để cho chúng con có thể truyền giao tin lành của Chúa một cách sôi nổi, mạnh mẽ hơn nữa. 오늘 모든 시종도 전능하신 자비로우신 주님의 손길에 의지합니다. Và mọi thì giờ ngày hôm nay chúng con cũng chỉ xin nương cậy nơi Chúa là đấng toàn trí toàn năng. 저희를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 예, 신약 성경 베드로전서 1장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước nhé, sách Phi-e-rơ nhất ạ. Đoạn 1. 베드로전서 1장 14절부터 16절입니다. Phi-e-rơ nhất đoạn 1 từ câu 14 đến câu 16 ạ. 먼저 제가 읽습니다. Thầy sẽ đọc cho. 너희가 순종하는 자식처럼 이전 알지 못할 때에 쫓던 너희 사욕을 본삼지 말고 Như con cái biết vâng lời, anh em đừng chiều theo những dục vọng lúc trước khi anh em còn mê muội. 오직 너희를 부르신 거룩한 자처럼 너희도 모든 행실에 거룩한 자가 되라. Nhưng như đấng gọi anh em là thánh thì anh em cũng phải thánh trong mọi cách ăn nết ở của mình. 16절은 같이 읽습니다. Câu 16 chúng ta cùng đọc nhé. 기록하였으되 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다 하셨느니라. 예, 오늘은 하나님의 뜻 거룩에 대해서 같이 살펴보겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học về ý muốn của Đức Chúa Trời, đó là sự thánh khiết, thánh hóa. 내가 거룩하니 하나님은 거룩하신 분입니다. Vì ta là thánh, Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết ạ. 얼마나 거룩하신지 한번 살펴보고요. Chúng ta sẽ cùng nhau học xem là Đức Chúa Trời Ngài thánh khiết như thế nào ạ. 너희도 거룩할지어다 하셨습니다. Các con cũng phải thánh ạ. Chúa đã phán như thế ạ. 여기서 너희는 흠없고 점없는 예수 그리스도의 피로 구원받은 그리스도인들에게 하시는 말씀이에요. Đây chính là các con ở đây, đó chính là chỉ những cơ đốc nhân đã nhận được sự
cứu rỗi, được trở nên thánh khiết bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu là chiên con không tì vết ạ. 전혀 거룩하지 않았고 죄 가운데 살아가던 우리가 예수님의 보혈로 거룩한 신분을 얻었습니다. Chúng ta vốn dĩ là những người không hề thánh khiết, thế nhưng mà chúng ta đã nhờ Đức Chúa Giêsu là đấng thánh khiết đó, không tì vết đó mà chúng ta đã được cứu rỗi và có được cái thân phận thánh khiết ạ. 하나님께서는 그 거룩한 신분을 얻은 그리스도인들에게 하나님처럼 거룩하게 살아갈 것을 요구하고 계십니다. Và Đức Chúa Trời thì Ngài đang yêu cầu những cơ đốc nhân, những người đã nhận được cái thân phận thánh khiết bởi đấng Christ Giêsu đó là hãy trở nên thánh ạ. 예, 왜 거룩해야 되는지, 어떻게 거룩하게 살아갈 수 있을지 또 같이 살펴보겠습니다. Tại sao chúng ta cần phải trở nên thánh khiết, rồi chúng ta cần phải sống như thế nào thì mới có thể sống một cái đời sống thánh khiết? Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về điều đó ạ. 예, 우리가 섬기는 하나님은요, 지극히 거룩하신 하나님입니다. Đức Chúa Trời mà chúng ta phục vụ là đấng cực kỳ thánh khiết ạ. 우리가 무엇을 생각하든 그 이상입니다. Và Ngài còn vượt trội trên cả những cái gì mà chúng ta nghĩ ạ. 하나님, 이 바로 옆에 하나님을 가까이서 섬기는 스랍 천사들이 있습니다. Và có những thiên sứ Seraphim là những người mà ở gần Đức Chúa Trời và phục vụ Đức Chúa Trời ạ. Là những thiên sứ ở gần Đức Chúa Trời và phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 그 스랍 천사들이 하나님께 찬송하기를요, 거룩하다, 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 만군의 여호와여. Những thiên sứ Seraphim này thì ca ngợi Đức Chúa Trời rằng thánh thay, thánh thay, thánh thay là Đức Giê-hô-va vạn quân ạ. 세 번이나 반복을 했어요. Cái từ thánh thay ở đây lặp lại những 3 lần ạ. 천사들도 거룩한 천사들입니다. Các thiên sứ này cũng là những thiên sứ thánh khiết ạ. 이 사단 마귀는 단 한 번의 범죄로 사단이 됐습니다. Còn Satan ma quỷ bởi một lần phạm tội mà đã biến thành 그렇죠? ma quỷ đúng không ạ? Lucifer đấy, thiên sứ Lucifer ấy. 그러니까 천사도 거룩한 존재인데요. Thiên sứ cũng là chủ thể thánh khiết ạ. 그 천사들이 하나님께 찬양하기를 거룩하다, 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 만군의 하나님이여. 그렇게 하는 Và 거예요. những thiên sứ thánh khiết này thì ca ngợi Đức Chúa Trời rằng thánh thay là Đức Giê-hô-va vạn quân ạ. 이건 우리가 거룩하다라고 하는 것과는 또 다른 겁니다. Điều này khác với việc chúng ta kêu thánh thay ạ. 제가 베트남 온 지 얼마 안 됐을 때 일인데요. Lúc mà thầy mới qua Việt Nam chưa được bao lâu ạ. 이제 택시를 타고 가는데 제가 이제 기사분에게 얘기를 했죠. 왜요, 짜? 왜요, 파이?를 얘기했습니다. Thì lúc đấy là thầy đi xe taxi và sau đó thì thầy có nói với cái chú tài xế là quẹo trái quẹo phải, là rẽ trái rẽ phải ạ. 네. 호치민이니까요. 호치민은 왜요라고 합니다. 하늘은 제라고 하지만. Tại vì là ở Hồ Chí Minh thế nên là phải nói giọng miền Nam là quẹo trái quẹo phải ạ. 그러니까 저 옆에 타고 있던 분이요. 와, 베트남어 진짜 잘하네요. 그러는 거예요. Thế là cái người Hàn ngồi bên cạnh thầy mới bảo là ôi bạn nói tiếng Việt giỏi thế. 며칠만 있으면 다 할 줄 아는 거잖아요. Nhưng mà cái từ đấy là cái từ mà chỉ cần ở Việt Nam mấy ngày thôi là có thể nói được ạ. 네. 베트남 분이 베트남어 잘한다고 인정해야 진짜 베트남 잘하는 겁니다. Phải được công nhận từ người Việt là anh nói tiếng Việt rất giỏi thì đó mới là cái sự công nhận thực sự đúng không ạ? 한국인들끼리 이렇게 칭찬하는 건 크게 의미가 없어요. Chứ còn giữa những người Hàn khen nhau như thế vậy thì nó không có ý nghĩa gì ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 근데 천국에서 현재 하나님을 보면서 섬기고 있는 거룩한 천사들이 하나님을 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다라고 하는 거예요. Nên là những cái thiên sứ Seraphim là những người mà là những thiên sứ thánh khiết đó và ở trên trời rồi thấy được sự thánh khiết của Đức Trời và phục vụ Đức Trời rồi kêu là thánh thay như thế vậy. 스바야 왕이 이 하나님의 영광으로 말미암은 솔로몬의 지혜를 듣고자 멀리서 솔로몬을 찾아갔습니다. Nữ hoàng Sê-pha thì bởi vì muốn nghe được cái sự khôn ngoan và muốn chứng kiến được cái sự khôn ngoan của vua Salomon mà đã đến tận Israel đúng không ạ? 스바야 왕이 자기 마음에 있는 궁금한 것들을 말했을 때 솔로몬이 대답하지 못하는 게 하나도 없었어요. Và khi mà nữ hoàng Sê-pha này hỏi Salomon về tất cả những cái điều mà mình thắc mắc thì không có một cái điều nào là Salomon không trả lời được ạ. 뿐만 아니라 이 스바야 왕이요 솔로몬이 살고 있는 궁전을 보고 자기가 대접받는 음식들을 보고 정신이 현황했다 그랬습니다. 완전히 황홀했어요. Và không những thế, khi mà nữ hoàng Sê-pha này thấy được cái hoàng cung điện cũng như là những cái món ăn mà vua Salomon chiêu đãi thì nữ hoàng Sê-pha này đã bị mất vía ạ. 여왕이면 좋은 것들을 많이 봤을 거 아니에요.
Bởi vì là nữ hoàng nên là chẳng phải là cũng đã thấy được rất nhiều những cái điều thứ tốt đẹp rồi hay sao ạ? 그럼에도 불구하고 솔로몬의 좋은 것들을 보면서 야, 당신이 내가 직접 보니까 내가 들은 소문의 절반도 안 됩니다. Mặc dù như vậy, nhưng khi thấy những thứ tốt đẹp Salomon có được thì bà đã nói rằng khi tôi trực tiếp thấy thì tôi biết được rằng thực ra những tin đồn tôi đã được nghe chưa đến được một nửa sự thật của vua. 사람과 사람 사이에도 이런 일이 있습니다. Tức là giữa con người với con người còn xảy ra cái chuyện như thế vậy. 근데 하나님은 거룩한 천사들이 거룩하다 세 번 반복했던 거예요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì sao? Đức Chúa Trời thì được các thiên sứ Seraphim là những thiên sứ thánh khiết đó ca ngợi rằng thánh thay, thánh thay, thánh thay ạ. 우리는 죄인으로 태어났습니다. Chúng ta là những người đã sinh ra là tội nhân ạ. 죄성이 있습니다. Chúng ta có bản tính tội lỗi ạ. 우리가 감히 상상하지도 못할 거룩하신 분이 하나님이세요. Thế nên là Đức Chúa Trời chính là đấng mà chúng ta không dám thể nào mà tưởng tượng ra được cái sự thánh khiết của Ngài như thế nào ạ. 그리고 세 번 반복됐다라는 것은 굉장히 중요합니다. Và cái từ thánh thay được lặp lại những 3 lần và lặp lại 3 lần như vậy thì nó có ý nghĩa đấy ạ. 여기 잠깐 접어두시고요. Chúng ta kẹp sách này lại ạ. 시편 999, 99편 9절을 Và 찾겠습니다. mở sách Thi Thiên đoạn 99 ạ. Thi Thiên đoạn 99 câu 9. 예, 외우기 쉽습니다. 99편 9절. Dễ nhớ đúng không ạ? Thi Thiên đoạn 99 câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. 시편 99편 9절입니다. Thi Thiên đoạn 99 câu 9 á, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 너희는 hãy tôn 여호와 cao 우리 Giê-hô-va 하나님을 Đức Chúa Trời 높이고 chúng ta 그 và 성산에서 thờ phượng trên núi Thánh 경배할지어다. Ngài. Vì 대저 Giê-hô-va Đức Chúa 여호와 Trời 우리 chúng ta 하나님은 là thánh. 거룩하시도다. 우리 하나님은 거룩하시도다. Vì Giê-hô-va Đức Chúa Trời chúng ta là thánh ạ. 3절도 같이 Câu 읽겠습니다. 3 chúng ta cũng cùng đọc với nhau nhé. 주의 nguyện họ 크고 ca ngợi 두려운 danh 이름을 vĩ đại và đáng sợ 찬송할지어다. của Chúa. 그는 Ngài là 거룩하시도다. 5절도 같이 Câu 읽겠습니다. 5 chúng ta cũng cùng đọc với nhau nhé. 너희는 여호와 우리 Đức 하나님을 Chúa Trời chúng ta 높여 그 và thờ phượng 발두상 dưới 앞에서 bệ chân Ngài. Ngài là 경배할지어다. thánh. 그는 거룩하시도다. 그는 거룩하시도다. 하나님은 거룩하시도다. 세 번이나 반복되고 있어요. Ngài là thánh, Ngài là thánh. Đức Chúa Trời chúng ta là thánh. Điều này lặp lại những 3 lần đúng không ạ? 반복되고 있다는 것은 우리가 생각하는 그 이상 그 수준을 뛰어넘는다는 거예요. Lặp lại những 3 lần như thế vậy, điều này có ý nghĩa là nó còn vượt quá cả cái sự tưởng tượng của chúng ta đấy ạ. 7년 환란 때에 Vào cái thời 7 năm hoạn nạn ạ. 예, 그러니까 구원받은 그리스도인들이 휴거가 되고 끝까지 하나님을 배척한 사람들이 남아 있어서 큰 환란은 받을 때가 7년 환란입니다. Và cái thời điểm 7 năm hoạn nạn diễn ra thì lúc đấy là sự kiện cất lên sẽ được xảy ra, rồi những người bị để lại sẽ rơi vào cái hoạn nạn lớn ạ. 그때 공중에서 독수리가 날아가는데요. 뭐라고 말했냐면 요한계시록에 이 땅에 있는 자들에게 땅에 거하는 자들에게 화가 있을지어다. 세 번 반복이 됐어요. Và lúc đó thì có một con chim đại bàng bay giữa trời rồi kêu lớn lên như thế nào? Nó kêu rằng khốn thay, khốn thay, khốn thay ạ, cho những cư dân trên đất ạ. 7년 환란은요. 우리가 무엇을 생각하는 그 이상입니다. Tức là những cái sự việc sẽ xảy ra trong 7 năm hoạn nạn đó nó kinh khủng hơn cả cái điều mà chúng ta tưởng tượng đấy ạ. 하나님의 자랑과 사랑이 싹 빠지고요. 하나님의 공의만 심판만 있기 때문에 너무나 두려운 환난인 거예요. Tại vì tình yêu thương cũng như là lòng thương xót của Đức Chúa Trời đều biến mất hết, chỉ còn lại cái sự công chính và sự công chính ý qua 진노, 심판. sự công chính, sự phán xét và cái sự phẫn nộ của Đức Chúa Trời thôi ạ. 어떤 일이 있냐면요. 메뚜기가 지옥에서 나오는데 Sẽ có chuyện gì xảy ra đó là con cào cào nó sẽ từ trong địa ngục bay ra. 나무나 풀을 먹는 게 아니라 사람을 공격하는 거예요. Không phải nó đi ăn lá cây đâu ạ, mà nó sẽ đi tấn công con người ạ. 5개월 동안요. Trong vòng 5 tháng trời ạ. 그 무는 고통이 전갈이 무는 고통과 같습니다. Và cái sự đau đớn khi bị nó tấn công như vậy giống như bị con bọ cạp cắn ạ. 얼마나 고통스러운지 목숨을 스스로 끊고 싶은데 목숨을 스스로 끊지 못하는 거예요. Đau đớn đến mức như thế nào mà muốn kết liễu mạng sống của mình đi nhưng mà không thể chết được ạ. 화가 있을지어다. Khốn thay, khốn thay, khốn thay ạ. 엄청난 화가 있을 겁니다. Sẽ có một cái cơn họa rất lớn xảy đến ạ. 어쨌든 우리 하나님은요 정말 거룩하신 분이세요. Nói chung là Đức Chúa Trời của chúng ta là đấng thực sự cực kỳ thánh khiết ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그 거룩하신 하나님 앞에 우리는요 너무나 비참한 죄인이었어요.
đứng trước mặt Đức Chúa Trời là đấng cực kỳ thánh khiết đó, thì chúng ta là những cái tội nhân rất là bi thảm ạ. 베드로전서 1장입니다. Chúng ta mở sách Phi-rơ nhất đoạn 1 ạ. 18절. 베드로전서 1장 18절입니다. Phi-rơ nhất đoạn 1 câu 18. 너희가 알거니와 너희 조상의 유전한 망령된 행실에서 구속된 것은 거기까지. Vì anh em biết rằng không phải nhờ vào những vật dễ hư hoại mà anh em được chuộc khỏi lối sống phù phiếm ạ. 그 뒤에 Anh em được chuộc khỏi lối sống phù phiếm từ tổ tiên mình truyền lại ạ. 네, 너희 조상의 유전한 망령된 행실이라고 했습니다. Được chuộc khỏi lối sống phù phiếm từ tổ tiên mình truyền lại ạ. 우리 조상이었던 아담은 선악과를 먹고 죄인이 되었습니다. Tổ tiên của chúng ta là Adam đã ăn trái cây biết điều thiện và điều ác và đã trở thành tội nhân ạ. 우리 조상 그 아담의 후손으로 태어난 우리는요, 태어나면서부터 죄인이 됐어요. Và chúng ta là dòng dõi của tổ tiên từ tổ tiên Adam đó, thì từ lúc sinh ra chúng ta đã là tội nhân rồi ạ. 죄를 물마심 같이 지었던 사람들이 우리였습니다. Chúng ta là những cái người mà phạm tội lỗi như uống nước lã. 내가 죄악 중에 출생하였으며 모친이 죄 중에 나를 잉태하였나이다. Thật con sinh ra trong sự gian ác, mẹ con đã hoài thai con trong tội lỗi ạ. 사도 바울께서 자기를 죄인 중에 괴수라고 했습니다. Sứ đồ Phaolô đã nói rằng mình là người đứng đầu trong những tội nhân ạ. 근데 사실 죄인 중에 괴수는 바로 나예요. Sự thật thì cái người đứng đầu trong tội nhân chính là bản thân chúng ta đấy ạ. 저는 구원받고 나서 더욱 알아가고 있습니다. Và sau khi mà nhận được sự cứu rỗi thì thầy càng biết rõ hơn về điều này ạ. 왜 예수님이 영원한 속죄를 해주셨는지요? Tại sao Đức Chúa Giêsu đã ban cho cái sự cứu chuộc đời đời? 죄인으로 태어나서 죄를 물마심 같이 짓던 사람들이 우리였습니다. Chúng ta là những cái người từ lúc sinh ra đã là tội nhân và sống phạm tội lỗi như uống nước lã. 하나님의 거룩함과는 완전히 반대가 되는 우리였죠. Và chúng ta là những cái chủ thể trái ngược hoàn toàn lại với cái sự thánh khiết của Đức Chúa Trời ạ. 그런데 하나님께서는 그런 우리를 버리지 않으시고 Nhưng mà Đức Chúa Trời không có từ bỏ chúng ta những con người như thế vậy. 거룩하신 하나님의 자녀 예수 그리스도를 이 땅에 보내주셨습니다. Mà Đức Chúa Trời Ngài đã sai con một của Ngài là Đức Chúa Giêsu là đấng thánh khiết đó đến trên thế giới này ạ. 거룩하신 분이 이 악하고 천한 세상에 오셨습니다. Đấng thánh khiết đó lại đến trên cái thế gian đầy rẫy tội lỗi và gian ác này ạ. 거룩하신 분이 동물의 구유에 눕히셨습니다. Đấng thánh khiết đó thì lại sinh ra ở trong máng cỏ của động vật ạ. 거룩하신 분이 만물보다 거짓되고 부패한 마음을 가진 사람들에게 조롱을 받으시고 비난을 당하셨어요. Đấng thánh khiết đó thì lại bị chính con người là những con người thì thầy 만물보다 거짓되고 là 심히 những con người 부패한 có cái tấm lòng xấu xa hơn muôn vật, chê bai, chế giễu và nguyền rủa. 거룩하신 그 예수님께서 이 세상 가장 악한 사람들이 받는 그 십자가 형벌을 받으셨습니다. Đấng thánh khiết đó lại phải chịu cái án thập tự giá, là cái án phạt mà dành cho những cái kẻ độc ác nhất ở trên thế giới này. 이 십자가 형벌은요, 그 시대에서 가장 악한 사람들, 도저히 살려둘 수 없는 사람들이 받는 형벌이에요. Án phạt thập tự giá là cái hình phạt đã giáng xuống cho những cái kẻ mà đã phạm những cái tội lỗi lớn đến cái mức mà không thể nào mà tha thứ cho được ạ. 예수님이 그 형벌을 받으셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu Ngài đã chịu cái án phạt đó ạ. 나 같은 사람 때문에요. Bởi vì một người như mình ạ. 나 같은 죄인 때문에요. Bởi vì một tội nhân như mình ạ. 19절 같이 읽겠습니다. Câu 19 này chúng ta cùng đọc nhé. 오직 흠없고 점없는 어린 양 같은 그리스도의 보배로운 피로 한 것이니라. 예수님의 보배로운 피 때문에 nhờ huyết báu của Đức Chúa Giêsu ạ. 그 피로 우리 모든 죄를 깨끗이 씻겨 주셨기 때문에요. Và nhờ huyết báu được của Đức Chúa Giêsu mà nó rửa sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta. 이제 그 보혈의 의미를 정말 믿고 받아들이고 믿는 사람은 구원을 받고 거룩함을 얻은 거예요. Thế nên là bây giờ những cái người nào mà nhận biết ra cái ý nghĩa về huyết báu của Đức Chúa Giêsu đó, nhận được sự cứu rỗi thì được trở nên thánh khiết ạ. 나 같은 죄인이 거룩한 신분을 얻기 위해서 거룩하신 예수님의 희생이 있었습니다. Để cho một tội nhân như mình nhận được cái thân phận là thánh khiết mà đấng Christ Giêsu, đấng thánh khiết đó đã phải chịu chết ạ. 구원을 받은 사람은 거룩한 신분을 얻은 거예요.
Cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi là những người đã có được cái thân phận thánh khiết ạ. 히브리서 10장입니다. Chúng ta mở sách Hebrew đoạn 10 ạ. 히브리서 10장 Sách Hebrew đoạn 10 ạ. (10절입니다) Đoạn 10 câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 이 Theo ý 뜻을 muốn đó, 조차 chúng ta 예수 được 그리스도의 thánh hóa 몸을 nhờ sự dâng 단번에 thân thể của 들이심으로 Đức Chúa Giêsu 말미암아 Christ một 우리가 lần đủ cả. 거룩함을 얻었노라. 예수님의 그 죽음과 부활, 그 예수님의 희생으로 우리가 거룩함을 얻었습니다. Nhờ sự chết, sự phục sinh và sự hy sinh của Đức Chúa Giêsu Christ mà chúng ta đã được thánh hóa rồi ạ. 여기서 거룩함은 거룩한 신분입니다. Đã được thánh hóa ở đây đó là chỉ về cái thân phận thánh khiết đấy ạ. 나 같은 죄인이 하나님의 자녀가 됐습니다. Một tội nhân như mình đã được trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ. 나 같은 사람이 교회의 일원이 되었고 교회의 예수 그리스도의 신부가 되었습니다. Một tội nhân như mình lại đã trở thành thành viên của hội thánh và đã có được cái thân phận là cô dâu của Đấng Christ ạ. 도저히 우리 사람이 우리의 노력으로 누릴 수 없는 복이에요. Đây là cái phước lành ạ mà bằng sức lực của con người thì tuyệt đối không thể nào mà hưởng thụ được ạ. 오직 예수 그리스도의 보혈, 마치- 죽음과 부활로 인해서 우리가 거룩한 신분을 얻은 겁니다. Mà chỉ nhờ huyết báu của Đấng Christ Giêsu, nhờ sự chết và phục sinh của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta mới đón nhận được cái thân phận là thánh hóa. thánh 그래서 khiết ạ. 하나님의 자녀가 된 그리스도인들은 하나님의 양육하심, 보호하심을 받고요. Thế được những người mà đã được trở thành con cái của Đức Chúa Trời thì nhận được cái sự bảo vệ cũng như là cái sự dạy dỗ của Đức Chúa Trời Cha. 또 그리스도의 신부된 그리스도인들은 예수님이 영광을 받으실 때 함께 영광을 받고 영원한 사랑의 짝이 되는 겁니다. Rồi những cơ đốc nhân là những người đã trở thành cô dâu của Đấng Christ thì khi mà Đấng Christ được được ở trong vinh quang thì những cơ đốc nhân này cũng sẽ được hưởng cái vinh quang đó ạ. 이 거룩한 신분을 얻은 사람보다 더 복된 사람은 없는 거예요. Không có người nào được phước hơn những cái người mà đã được thân phận thánh hóa ạ. 고린도전서 6장도 보겠습니다. Chúng ta mở sách Cô Đinh Tô nhất đoạn 6 ạ. 고린도전서 6장 Cô Đinh Tô nhất đoạn 6 11절 câu 11 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 너희 Trước đây anh 중에 em 이와 có đôi 같은 người 자들이 như vậy, 있더니 nhưng trong 주 danh Chúa 예수 là Đức Chúa 그리스도의 Giêsu 이름과 Christ và 우리 trong 하나님의 thánh linh của Đức 성령 Chúa Trời 안에서 chúng ta, anh em đã được 씻음과 thanh tẩy, 거룩함과 được thánh 의롭다 hóa và được 하심을 xưng công 얻었느니라. 얻었느니라. đã được ạ. 너희 중에 이와 같은 자들이 있더니 원래 우리는요. 그 11절 위에 보면 뭐 간음하는 자, 음란하는 자, 우상 숭배하는 자 이런 죄인이었는데 Trước đây anh em có đôi người như vậy. Đôi người như vậy là những người như nào? Đó là những cái người mà gian dâm, thần tượng, ngoại tình, đồng tính luyến ái, trộm cắp ở bên trên câu 10 đấy ạ. 예. 씻음과 거룩함과 의롭다 하심을 얻었습니다. Nhưng mà đã được thanh tẩy, được thánh hóa và được xưng công chính rồi ạ. 그리스도의 이름과 이름은요 전부예요. Trong danh Chúa là Đức Chúa Giêsu Christ ạ. Danh ở đây là toàn bộ rồi ạ. 그 예수님의 부활, Sự phục sinh 죽음과 부활, 보혈로요 우리가 거룩함을 얻은 거예요. bởi sự chết, sự phục sinh và bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta đã được thánh hóa. 그래서 하나님께서 우리에게 말씀하시기를 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다 하셨습니다. Vì thế nên là Chúa mới nói rằng các con cũng phải thánh vì ta là thánh, đúng không ạ? 예, 우리가 거룩한 신분을 얻었지만 아직 우리 상태는 거룩하지 않습니다. Mặc dù chúng ta đã có được thân phận thánh khiết rồi, thế nhưng mà hiện trạng chúng ta vẫn chưa được thánh khiết ạ. 예, 그래서 거룩함을 이루라, 뭐 거룩하라라는 것은 그 신분에 맞게 살라는 말씀입니다. Thế là những câu Kinh Thánh nói rằng hãy sống thật thánh khiết hay là hãy hoàn tất sự thánh khiết đó. Điều đó ý muốn nói rằng chúng ta hãy sống xứng đáng với cái thân phận thánh khiết đó ạ. 고린도후서 7장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Cô Đinh Tô 2 고린도후서 7장 đoạn 7 ạ. 1절입니다. Cô Đinh Tô 2 đoạn 7 câu 1 ạ. 고린도후서 7장 1절 같이 읽겠습니다. Cô Đinh Tô 2 đoạn 7 câu 1 ạ. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé.
그런즉 Thưa anh em 사랑하는 yêu dấu, vì 자들아, có 이 những lời 약속을 hứa này, 가진 chúng 우리가 ta hãy 하나님을 thanh tẩy chính 두려워하는 mình khỏi 가운데서 mọi vết nhơ của 거룩함을 thể xác 온전히 và tâm 이루어 linh, cũng hãy làm cho 육과 sự 영의 thanh hóa được 온갖 trọn 더러운 vẹn trong 것에서 niềm kính sợ 자신을 Đức Chúa Trời. 깨끗게 하자. 예. 사랑하는 자들아, 구원받은 그리스도인들에게 하시는 말씀이에요. Thưa anh em yêu dấu, đây là lời phán với những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi. 거룩함을 온전히 이루자. Hãy làm cho sự thánh hóa được trọn vẹn ạ. 육과 영의 온갖 더러운 것에서 자신을 깨끗게 하자. Rồi hãy thanh tẩy chính mình khỏi mọi vết nhơ của thể xác và tâm linh ạ. 여러분, 거룩은 굉장히 중요합니다. Thưa mọi người, cái sự thánh hóa, thánh khiết rất là quan trọng nhất ạ. 신앙생활의 실패의 이유는 거룩에서 실패한 거예요. Cái lý do thất bại trong đời sống đức tin là nó thất bại từ cái sự thánh khiết đấy ạ. 신앙생활에서 성공하는 비결은 거룩에서 성공한 겁니다. Còn cái bí quyết để cho đời sống đức tin được thành công, nó bắt nguồn từ sự thánh khiết ạ. 여러분, 거룩은 정말 중요합니다. Thưa mọi người, sự thánh khiết rất là quan trọng nhất ạ. 왜 하나님께서 우리를 구원해 주셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời đã cứu rỗi chúng ta ạ? 왜 우리에게 거룩한 신분을 Rồi 주셨을까요? tại sao Chúa đã ban cho chúng ta cái thân phận thánh khiết này ạ? 구원해 주시고 바로 천국으로 데려가시면 좋잖아요. Nếu như mà Chúa ban cho sự cứu rỗi rồi Chúa đưa mình luôn lên thiên đàng ạ, thì tốt hơn mà đúng không ạ? 이 땅에서 하루하루 산다라는 게 얼마나 힘듭니까? Cái việc mà sống một ngày ở trên thế gian này, ở trên đời này, nó khổ sở vất vả biết bao ạ. 인생을 수고와 슬픔이 가득했다고 했습니다. Và trong sách Kinh Thánh Chúa có nói rằng cuộc đời thì đầy rẫy cái sự buồn đau và lao khổ ạ. 우리를 지극히 사랑하시는 하나님께서 왜 바로 천국으로 데려가지 않으시고 이 땅에 남겨두셨을까요? Đức Chúa Trời là đấng cực kỳ yêu thương chúng ta đó. Tại sao Ngài không đưa chúng ta đi lên thiên đàng luôn mà lại để lại chúng ta ở trên đất này ạ? 하나님께서 거룩하게 된 사람들을 통해서 이 땅에서 일하십니다. Đó là bởi vì Đức Chúa Trời Ngài sẽ làm việc thông qua những người thánh khiết ở trên đất này ạ. 하나님께서는 거룩하게 된 무리, 교회를 통해서 하나님의 뜻을 펼치십니다. Và ý muốn của Đức Chúa Trời sẽ được trải rộng thông qua hội thánh, nhóm người thánh khiết ạ. 여기 앞에 고린도후서 6장 16절입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 6. 네, 16절. Đoạn 6 câu 16 ạ. 중간에 보시면요. 내가 저희 가운데 거하며 두루 행하여 나는 저희 하나님이 되고 저희는 나의 백성이 되리라. Ở cuối câu 16 có nói là ta sẽ sống trong họ và đi lại giữa họ, ta sẽ làm Đức Chúa Trời của họ và họ sẽ làm dân ta. 여기서 저희는 구원받은 그리스도인들, 거룩하여지고 성도라고 부르심을 입은 자들입니다. Họ ở đây là chỉ những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi, đã được thánh khiết ạ, và chính là thánh đồ đấy ạ. 내가 저희 가운데 거하며 하나님께서 함께 하신다는 거예요. Ta sẽ sống trong họ, tức là Đức Chúa Trời Ngài sẽ ở cùng ạ. 두루 행한다는 말은 하나님께서 거기서 역사하신다는 겁니다. Và đi lại giữa họ ở đây có nghĩa là Đức Chúa Trời Ngài làm việc, Ngài hoạt động ở trong đó ạ. 하나님의 뜻이 무엇입니까? Ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? 모든 사람이 구원받는 거예요. Đó là tất cả mọi người nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원받은 사람들이 하나님, 예수님처럼 살아가는 거예요. Đó là những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi, sống giống như Đức Chúa Giêsu ạ. 그 일을 거룩하게 된 사람들, 거룩한 신분을 가진 사람들, 교회를 통해 행하신다는 겁니다. Và công việc đó thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ thực hiện thông qua hội thánh, thông qua những người đã được sự cứu rỗi, được thánh khiết đấy ạ. 그래서 우리를 구원해 주셨고 이 세상에서 부르셨어요. 구별시켜 주셨어요. Thế nên là Chúa đã cứu rỗi chúng ta và biệt riêng chúng ta khỏi thế gian này ạ. 하나님은 죄가 있는 곳에든 역사하지 않으십니다. Đức Chúa Trời Ngài không làm việc tại nơi có tội lỗi ạ. 그래서 거룩한 사람들, 그러니까 구원받은 그리스도인들을 통해서 하나님께서 뜻을 이루시는 거예요. Vì thế nên là Đức Chúa Trời Ngài sẽ hoàn tất ý muốn của Ngài thông qua những người đã nhận được sự cứu rỗi, những người đã được thánh khiết ạ. 그렇기 때문에 우리는 거룩함을 유지해야 되는 거예요. Bởi vì thế nên là chúng ta cần phải duy trì sự thánh khiết này ạ. 교회가 거룩함을 잃어버리면요. Nếu như hội thánh đánh mất sự thánh khiết, 우리 개인이 거룩함을 잃어버리면 rồi nếu như cá nhân chúng ta đánh mất sự thánh khiết, 하나님은 그 교회, 그 사람을 통해서는 일을 안 하십니다. thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ không làm việc thông qua hội thánh đó nữa và cũng không làm việc thông qua cá nhân đó nữa ạ. 여리고성의 승리를 기억하실 거예요. Chắc là chúng ta vẫn nhớ cái sự chiến thắng thành Jericho ạ. 그 견고한 여리고성이 하나님의 도우심으로, 능력으로 무너졌습니다. Nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời, nhờ quyền năng của Đức Chúa Trời mà thành Jericho kiên cố đó đã bị sụp đổ ạ. 그런데 그 다음 전투 아이성에서는 이스라엘이 패배했어요. Nhưng mà cái trận chiến với thành Ahi
Thứ hai đó thì dân Israel đã bị thua trận ạ. 하나님이 이스라엘과 함께하지 않으셨어요. Đức Chúa Trời đã không ở cùng với họ ạ. 이유는 아간의 범죄였습니다. Lý do đó là bởi sự phạm tội của Akan ạ. 하나님은 죄를 기뻐하시지 않으셔요. Đức Chúa Trời Ngài không vui về tội lỗi đâu ạ. 하나님은 죄와 함께하지 않으셔요. Và Đức Chúa Trời Ngài không ở cùng với tội lỗi ạ. 그래서 우리 하나님의 집인 교회가 영원히 수호해야 될 가치가 바로 거룩함입니다. Và cái điều mà hội thánh của chúng ta cần phải gìn giữ đời đời đó chính là sự thánh khiết ạ. 시편 93편입니다. Là một sách Thi Thiên ạ. Đoạn 93. 5절. Thi Thiên đoạn 93 câu 5 ạ. 시편 93편 5절입니다. Thi Thiên đoạn 93 câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 5 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 여호와여 주의 증거하심이 확실하고 거룩함이 주의 집에 합당하여 영구하리이다. 여호와여 주의 증거하신 말씀이에요. Lạy Đức Giê-hô-va, các chứng ước Ngài, 말씀은 확실합니다. các chứng ước Ngài đây là lời của Đức Chúa Trời ạ. Lời 지금까지도 말씀대로 되었고 앞으로도 말씀대로 될 거예요. Lời của Đức Chúa Trời thì chắc chắn từ xưa cho đến bây giờ cũng đã được thực hiện theo đúng như lời của Chúa và sau này cũng sẽ được diễn ra theo đúng như lời của Chúa. 거룩함이 주의 집에 합당하여 영구하리이다. Sự thánh khiết là xứng đáng cho nhà Ngài đến đời đời ạ. 주의 집이 어디입니까? Nhà của Chúa thì ở đâu ạ? 하나님의 집이 어디입니까? Nhà của Đức Chúa Trời thì ở đâu ạ? 교회예요. Là hội thánh ạ. 하나님의 교회에서 역사하십니다. Và Đức Chúa Trời Ngài làm việc ở trong hội thánh ạ. 주의 집, 이 교회에는 거룩함이라는 가치가 늘 함께 있는 거예요. 예전에도, 지금도, 앞으로도요. Ở trong hội thánh là nhà của Đức Chúa Trời thì sự thánh khiết của Ngài luôn ở đó. Ngày xưa cũng vậy, bây giờ cũng vậy và sau này cũng vậy ạ. 식당이라고 하면 다른 건 몰라도 두 가지는 확실해야 됩니다. Nếu như mà là quán ăn là nhà hàng ạ, thì những cái thứ khác thì không biết, nhưng mà có hai điều thì nhất định phải rõ ràng ạ. Phải có ạ. 맛 그리고 청결함이에요. Đó là ngon và sạch sẽ ạ. 맛을 잃어버리고 청결하지 않으면 사람들이 가지 않습니다. Nếu như mà không ngon rồi bị mất vệ sinh, không sạch sẽ nữa thì người ta sẽ không đến quán đó nữa ạ. 교회도 그렇습니다. Hội thánh cũng như thế vậy ạ. 거룩함을 잃어버린 교회에는 하나님이 함께 역사하실 수가 없어요. Hội thánh nào mà đã đánh mất cái sự thánh khiết thì Đức Chúa Trời Ngài không thể nào mà ở cùng được nữa ạ. 거룩함을 잃어버린 개인과는 하나님이 함께 하실 수가 없어요. 일을 하실 수가 없어요. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ không thể nào mà ở cùng hay làm việc với cái người mà đã đánh mất sự thánh khiết được ạ. 구원의 역사는 없습니다. Sẽ không có cái công việc của sự cứu rỗi đâu ạ. 그러니까요, 이 거룩이라는 게 얼마나 중요한 겁니까? Thế là cái sự thánh khiết là cái điều quan trọng biết bao ạ. 모든 하나님의 뜻보다 우선되는 하나님의 뜻이 거룩입니다. Cái ý muốn ưu tiên hơn tất cả mọi ý muốn khác của Đức Chúa Trời đó là gì ạ? Đó chính là sự thánh khiết ạ. 데살로니가전서 5장입니다. Chúng ta mở sách Tê-sê-lô-ca nhất ạ, đoạn 5 ạ. 예, 여러분들이 잘 아시는 말씀인데요. Đây là lời Kinh Thánh mà mọi người biết rõ đấy. 16절에서 18절입니다. Tê-sê-lô-ca nhất đoạn 5. 데살로니가전서 5장 16절에서 18절. Đoạn 5 từ câu 16 đến câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 항상 vui mừng mãi 기뻐하라, mãi, cầu 쉬지 nguyện 말고 không thôi, hãy 기도하라, cảm tạ Chúa 범사에 trong mọi hoàn cảnh. 감사하라. 이는 đó là ý 그리스도 muốn 예수 của Đức Chúa 안에서 Trời đối với 너희를 anh em trong 향하신 Đấng Christ 하나님의 뜻이니라. 하나님의 뜻이니라. Vì đó là ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 뜻이라고 하면 우리가 무슨 일이 있든지 행해야 되는 거예요. Nếu như đó là ý muốn của Đức Chúa Trời thì dù chúng ta xảy ra việc gì đi chăng nữa thì chúng ta cũng cần phải làm cái việc đó trước ạ. 우리를 구원해 주시고 우리를 아버지 되신 하나님께서 이게 내 뜻이야 말씀해 주시는 거예요. Đức Chúa Trời là đấng đã cứu rỗi chúng ta và là cha của chúng ta, nói với chúng ta rằng đây chính là ý muốn của ta. 그럼 어떻게든 해야죠. Thế thì chúng ta phải làm bằng mọi cách mà thực hiện ý muốn đó, đúng không ạ? 항상 기뻐하고 쉬지 말고 기도하고 범사에 감사하라. Hãy vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi ạ. 근데 이 뜻이 있기 전에 그 전에 4장 3절 말씀이 있습니다. Nhưng mà trước khi có ý muốn này ạ thì ở trong câu 4 ạ, trong đoạn 4 3절 câu 3 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 하나님의 뜻은 이것이니 너희의 거룩함이라 곧 음란을 버리고 하나님의 뜻은 이것이니 완전히 딱 찍어서 얘기해 주신 거예요. Ý muốn của Đức Chúa Trời là như thế này. Đã chỉ ra một cách trọn vẹn và nói ạ. 이것이다 너희의 거룩함이다.
Ý muốn của Đức Chúa Trời đó là anh em phải thánh hóa. 생각을 해보면 거룩함이 있어야 이 뒤에 있는 하나님의 뜻이 이루어질 수 있어요. Chúng ta nghĩ thì chúng ta cũng sẽ biết được rằng phải có cái sự thánh hóa như thế này, thánh khiết như thế này thì mới có thể thực hiện được những cái ý muốn đằng sau ạ. 거룩함이 있어야 항상 기뻐할 수 있고 기도할 수 있고 감사할 수 있습니다. Phải thánh khiết thì mới có thể vui mừng được, mới có thể cầu nguyện được và mới có thể cảm tạ được ạ. 여러분, 그리스도인의 거룩함이 깨졌는데 죄 가운데 있으면서 항상 기뻐할 수 있을까요? Thưa mọi người, cơ đốc nhân đã bị rạn nứt cái sự thánh khiết rồi, luôn đang ở trong tội lỗi rồi thì làm sao thì có thể vui mừng được không ạ? 바울이 간음죄 짓고 살인죄 짓고 너무나 고통스러워했습니다. 다윗. David sau khi mà phạm tội lỗi giết người và gian dâm thì David đã ở trong cái sự đau đớn rất lớn 기쁨을 잃어버렸어요. đã mất đi niềm vui ạ. 그러니까 그때 어떻게 기도했냐면요. 주의 구원의 즐거움을 내게 회복시켜 주사라고 했습니다. Và lúc đó thì David đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời như thế nào? David đã cầu nguyện rằng xin Chúa hãy khôi phục lại niềm vui cứu rỗi trong con ạ. 우리가 거룩함을 잃어버리면 죄 가운데 있을 때는 항상 기뻐할 수가 없어요. Nếu chúng ta mất đi sự thánh khiết và đang ở trong tội lỗi như thế vậy thì chúng ta tuyệt đối sẽ không thể nào mà vui mừng mãi mãi được ạ. 거룩함을 잃어버리면 항상 기도할 수 없습니다. Và đã mất đi cái sự thánh khiết rồi thì không thể nào mà cầu nguyện không thôi được ạ. 여러분, 잠들기 전까지 스마트폰 보다가 잠들 때 기도가 되던가요? Thưa mọi người, trước khi đi ngủ mà xem điện thoại cho đến tận lúc đi ngủ thì liệu rằng có cầu nguyện được không ạ? 간절한 기도가 되던가요? Rồi có cầu nguyện khao khát được không ạ? 안 돼요. Không đâu ạ. 우리가 세상과 구별되지 않으면요, 기도할 수가 없습니다. Nếu như mà chúng ta không có tách biệt với thế gian này thì chúng ta sẽ không thể cầu nguyện được ạ. 그리고요, 거룩한 가운데 구별된 삶을 살아갈 때 우리에게 감사함이 있는 거예요. Và khi mà chúng ta sống một cái đời sống thánh khiết được tách biệt như thế vậy thì chúng ta có thể cảm tạ được ạ. 우리가 구별되지 못하고 죄 가운데 살면 감사함이 아니라 불안함이 있고 죄책감이 있고 두려움이 있습니다. Khi mà chúng ta sống ở trong tội lỗi, bị mất đi sự thánh khiết thì không phải là chúng ta cảm thấy cảm tạ nữa đâu ạ, mà chúng ta sẽ sống ở trong cái sự bất an và lo lắng ạ. 항상 기뻐하고 쉬지 말고 기도하고 범사에 감사하는 하나님의 뜻을 이루기 위해서는 먼저 거룩함이라는 게 이루어져야 되는 거예요. Để chúng ta có thể vui mừng mãi mãi, cầu nguyện không thôi và cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh thì trước hết là chúng ta cần phải có được cái sự thánh hóa, thánh khiết trước đã. 여러분, 우리 그리스도인들이 가장 무력해질 때가 언제입니까? Thưa mọi người, cơ đốc nhân chúng ta trở nên bất lực nhất khi nào ạ? 정말 무기력할 때가 언제예요? Khi nào mà chúng ta cảm thấy bất lực nhất ạ? 큰 병에 걸렸을 때인가요? Có phải là lúc mà mình bị mắc bệnh rất nặng không ạ? 고난이 너무 클 때인가요? Hay là có phải là lúc mà mình chịu cái khổ nạn rất lớn không ạ? 아니에요. Không phải đâu ạ. 거룩함을 잃어버릴 때예요. Đó là khi mà chúng ta mất đi sự thánh khiết ạ, 죄를 가지고 있고 mang theo tội lỗi, 세상과 구별되지 못할 때에 rồi khi mà mình không có tách biệt với thế gian 우리 신앙은 너무나 무기력해집니다. thì đời sống đức tin của chúng ta trở nên rất là bất lực ạ. 신앙은 형식만 남게 되고 Đời sống đức tin chỉ còn lại hình thức ạ. 감사함과 기쁨이 사라져요. Niềm vui và sự cảm tạ bị biến mất ạ. 거룩함을 잃어버릴 때요. Đó là khi mà chúng ta mất đi sự thánh khiết thì sẽ thành như vậy ạ. 그리스도인은 그렇습니다. Nếu như là cơ đốc nhân thì chắc chắn là sẽ như thế vậy ạ. 예수님께서 제자들에게 기도를 가르쳐 주실 때도 가장 먼저 나온 것이 바로 거룩함이에요. Lúc mà Đức Chúa Giêsu dạy cho các môn đồ của Ngài trong cái bài cầu nguyện ạ, thì cái điều đầu tiên mà Chúa nói đến đó là hãy thánh khiết ạ. 하늘에 계신 우리 아버지요. Lạy Cha của con ở trên trời ạ. 이름이 거룩히 여김을 받으시오며 Danh Cha được tôn thánh. 여러분, 우리가 하나님의 이름이 거룩해지길 원합니다 라고 한다 그래서 하나님의 이름이 거룩해질까요? Thưa mọi người, có phải là chúng ta cầu nguyện mà là Chúa ơi, con muốn danh Chúa được tôn thánh thì như thế là danh của Chúa được tôn thánh không ạ? 아닙니다. Không phải đâu ạ. 하나님의 자녀된 우리 아버지요. 그러니까 하나님을 아버지라고 부르는 사람들의 거룩한 삶을 통해서 하나님의 거룩하심을 받으시는 거예요. Mà thông qua chúng ta là những người đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời thì thông qua cái đời sống của con cái đó, kêu Đức Chúa Trời là Cha đó thì Đức Chúa Trời mới được tôn thánh, danh của Đức Chúa Trời mới được tôn thánh ạ. 예의 없고 버릇없는 아이들을 보면 나오는 말이 있습니다. Thông qua cái đời sống thánh khiết thì danh của Đức Chúa Trời mới được tôn thánh ạ. Khi mà nhìn vào những cái đứa trẻ mà thất lễ, không có lễ phép thì người ta hay nói như thế này ạ. 아이고, 부모가 교육을 어떻게 시켰길래 쯧쯧쯧쯧. Không biết là bố mẹ cái đứa kia nó dạy dỗ nó như thế nào, kiểu như vậy ạ. 그러니까 자녀가 잘못하면요, 부모가 욕먹는 거예요. Tức là khi mà con cái mà làm sai gì đó thì bố mẹ sẽ bị chửi ạ. 하나님의 백성이었던 이스라엘이 하나님께 불순종하고
징벌을 받으니까요. 하나님의 이름이 더러워졌습니다. Bởi vì dân Israel là dân chúng của Đức Chúa Trời đã phạm tội lỗi rồi bị trừng phạt như thế vậy, nên là danh thánh của Đức Chúa Trời đã bị xúc phạm ạ. 왜 기도를 가르쳐 주시는데 거룩함을 말씀해 주셨을까요? Tại sao khi mà Đức Chúa Giêsu dạy cho các môn đồ về việc cầu nguyện thì Chúa lại nói rằng hãy cầu nguyện để mình được thánh hóa ạ? 기도는요. 입으로만 끝나는 게 기도가 아니에요. Bởi vì cái việc cầu nguyện này không phải là chỉ kết thúc bằng cái việc nói ra đâu ạ. 기도하고 있는 그 내용이 내 말과 내 삶이 연결이 될 때 그게 진정한 기도입니다. Mà cái sự cầu nguyện thực sự là gì ạ? Đó là cái lời mà mình nói ra cầu nguyện như thế vậy, nó phải được kết nối với cái đời sống của mình thì mới được ạ. 그러니까 예수님께서는 우리가 거룩하게 살 것을 그것을 위해 기도하고 그렇게 살 것을 가르쳐 주신 거예요. Thế nên là Đức Chúa Giêsu mới dạy dỗ chúng ta rằng hãy cầu nguyện để mình được thánh khiết như vậy, rồi hãy sống một cái đời sống thánh khiết ạ. 여러분 우리가 거룩함을 온전히 이루어야 할 이유가 있습니다. Thưa mọi người, có lý do vì sao chúng ta cần phải hoàn tất làm cho cái sự thánh khiết được trở nên trọn vẹn ạ. 그래야 하나님이 일하셔요. Phải như thế thì Đức Chúa Trời mới làm việc ạ. 우리를 통해서요. Thông qua chúng ta. 거룩 그 자체가 목적이 아니에요. Chứ cái sự thánh khiết đó không phải là mục đích đâu ạ. 거룩 그 자체가 목적이라면 그냥 병실에 누워서 행동도 못하고 생각도 못하는 식물 인간이 되는 게 낫습니다. Vì nếu như mà cái sự thánh khiết đó, chỉ cái sự thánh khiết đó là mục đích đó, thì chỉ cần trở thành người thực vật nằm trên giường bệnh, không có làm, không nghĩ gì hết ạ. 식물 인간 되신 Là 분들은 được 죄 thánh 못 khiết ạ. 짓습니다. Những cái người mà đã thành người thực vật rồi thì không thể phạm tội được ạ. 근데 하나님은 그걸 원하시는 게 아니에요. Nhưng mà không phải là Đức Chúa Trời muốn chúng ta thành như thế. 왜 거룩하기를 우리에게 요구하시냐면 Tại sao Đức Chúa Trời lại đòi hỏi chúng ta phải trở nên thánh khiết ạ? 우리를 통해서 일을 하시겠다는 겁니다. Đó là Chúa muốn nói rằng Chúa sẽ làm việc thông qua chúng ta. 이 세상에 구원받지 못한 사람들이 너무나 많은데 Ở trên thế giới này có rất nhiều người vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님은 그들이 구원받기를 너무나 원하시는데 Và Đức Chúa Trời thì rất muốn họ nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님은 꼭 사람을 통해서 일하시잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời chỉ làm việc thông qua con người thôi ạ. 교회를 통해서 일하십니다. Ngài làm việc thông qua hội thánh ạ. 그래서 교회가 거룩함을 유지하길 원하시는 거예요. Thế nên Chúa muốn hội thánh duy trì sự thánh khiết ạ. 우리는요 하나님이 우리와 함께 하심을 경험해야 합니다. Chúng ta cần phải trải nghiệm việc Đức Chúa Trời ở cùng với mình ạ. 거룩함을 통해서요. Thông qua sự thánh khiết ạ. 우리를 통해 일하시는 주님을 경험하는 것은요 우리가 거룩함을 유지한 것에 대한 보상이에요. 하나님의 보상이에요. Trải nghiệm về Chúa đấng làm việc thông qua chúng ta chính là cái sự bồi thường của Đức Chúa Trời về cái cuộc sống khốc liệt cho cái sự thánh khiết của chúng ta. 하나님은 구별된 사람들을 통해서 일하십니다. Đức Chúa Trời Ngài làm việc thông qua những người sống tách biệt ạ. 마태복음 5장 Sách Matthew đoạn 5 ạ. (16절입니다) Sách Matthew đoạn 5 câu 16 ạ. 같이 읽겠습니다. 마태복음 5장 16절입니다. Matthew đoạn 5 câu 16 á, chúng ta cùng đọc nhé. 이같이 너희 빛을 사람에게 비치게 하여 저희로 너희 착한 행실을 보고 하늘에 계신 너희 아버지께 영광을 돌리게 하라. 여기 너희는 구원받은 그리스도인들이에요. Các con ở đây là chỉ những cơ đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 사람들 앞에서 아직 구원받지 않은 사람들 앞에서 빛을 비춰야 한다. Ánh sáng của các con phải chiếu sáng trước mặt mọi người. Mọi người ở đây là chỉ những người vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 그게 뭐냐면 너희의 착한 행실입니다. Đó là gì ạ? Đó là những cái việc làm tốt đẹp của các 구별된 con. 행실입니다. Đó chính là những cái việc làm được tách biệt với thế gian này. 세상 사람들과는 뭔가 다른 모습입니다. Đó là cái hình ảnh mà khác biệt với những người thế gian ạ. 그걸 구원 안 받은 사람들이 볼 때에 간병을 받고 구원받을 수 있게 된다는 거예요. Thông qua khi mà những cái người thế gian họ thấy được những cái việc làm đó của chúng ta như thế vậy thì họ sẽ được cảm hóa và có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 예수님께서 십자가에 못 박히셨을 때 양편에 강도가 있었습니다. Lúc mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá thì bên cạnh Chúa, hai bên đấy thì có hai tên tội phạm đã bị đóng đinh cùng với Ngài ạ. 처음에는요 십자가에 못 박힌 그때에도 예수님을 욕했어요. Ban đầu thì lúc mà mới bị đóng đinh trên thập tự giá thì cả hai đều đã nguyền rủa, chửi rủa Đức Chúa Giêsu ạ. 근데 그 중에 한 사람은 아시는 것처럼 회개하고 결국 구원을 받았습니다. Nhưng mà sau đó như mọi người cũng biết thì có một tên tội phạm đã ăn năn
rồi cầu xin với Đức Chúa Giêsu và đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 어떻게 그렇게 놀라운 일이 있었을까요? Làm thế nào mà có chuyện kinh ngạc như thế vậy lại xảy ra? 예수님의 기도를 들은 거예요. Đó là bởi vì tên tội phạm này đã nghe thấy Đức Chúa Giêsu cầu nguyện ạ. 십자가에서 간절히 외치는 예수님의 그 기도를 들은 거예요. Tên tội phạm này đã nghe thấy cái lời cầu nguyện khao khát của Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện ở trên thập tự giá. 아버지, 저희를 용서하여 주십시오. Lạy Cha, xin tha cho họ ạ. 저희는 자기 하는 것을 알지 못합니다. Vì họ không biết mình làm điều gì ạ. 아니, 예수님께서 못이 박히시고 있는데요. 그들을 용서해달라는 기도를 하고 계신 거예요. Tức là rõ ràng Đức Chúa Giêsu trong lúc đang bị đóng đinh như thế vậy, thế nhưng lại cầu nguyện thay cho những người đang đóng đinh mình ạ. 이런 건 세상에서 볼 수 없는 겁니다. Và tên tội phạm này đã nghe thấy cái điều đó, và đó là cái việc mà ở trên đời này không thể nào mà thấy được ạ. 분명히 그 강도가 그 기도를 듣고 뭔가 생각을 했을 겁니다. Rõ ràng là tên tội phạm này khi nghe cái lời cầu nguyện đó của Đức Chúa Giêsu đã suy nghĩ gì đó ạ. 자, 누구시길래 저런 기도를 하실까? Rốt cuộc cái người này là ai mà lại cầu nguyện được như thế vậy? 한 자매님이 구원받게 된 계기를 제가 들었습니다. Thầy thì đã được nghe một cái câu chuyện về một người chị em này có cái lúc mà nhận được sự cứu rỗi ạ, có cái cơ duyên nhận được sự cứu rỗi ạ. 결혼 생활에 너무나 힘들었는데 Cái đời sống hôn nhân thì rất là khổ ạ. 자주 만나는 어떤 사람이 있었어요. Nên là có một cái người mà người chị em này thường hay gặp ạ. 얼굴이 너무 환해요. Thấy mặt cái người đó thì luôn luôn vui vẻ. 옆에 자폐 아들이 있는데 Mà rõ ràng ở bên cạnh thì có cái đứa con bị tự kỷ ạ. 자폐는 낫기 어렵잖아요. Bị tự kỷ thì rất là khó khỏi được, đúng không ạ? 엄마 입장에서 얼마나 힘들겠습니까? Thế là ở lập trường của người mẹ thì sẽ cảm thấy đau khổ biết bao ạ. 얼굴이 너무나 환하고 밝아서 Nhưng mà người mẹ này thì gương mặt rất là vui vẻ và rạng rỡ ạ. 그분이 그런 생각을 했대요. 야, 저 사람이 믿는 종교라면 내가 믿겠다. Thế là người chị em này lúc đấy mới nghĩ rằng là nếu như mà là cái tôn giáo người này tin thì mình cũng muốn tin theo ạ. 가서 물어봤대요. 뭘 믿으시냐고. Rồi sau đó thì người chị em này đã hỏi cái người đó rằng là chị tin vào cái gì ạ? 자폐 엄마가요. 아, 저는 성경을 믿습니다. Thì mẹ của đứa trẻ bị tự kỷ ạ. Thì 성경을 통해 có 하나님을 믿습니다라고 nói 하니까 rằng ạ, tôi tin vào Đức Chúa Trời ở trong sách Kinh Thánh và tôi đã tin vào Đức Chúa Trời thông qua sách Kinh Thánh rồi. 그게 계기가 돼서 말씀을 듣고 구원을 받았습니다. Thế là nhân cái cơ duyên đó thì người chị em này đã nghe lời của Chúa, nghe bài giảng và nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 그분이 봐도 뭔가 다른 거예요. Tức là khi mà người chị em này nhìn vào cái người đã nhận được sự cứu rỗi trước mình kia thì thấy là có gì đó khác biệt ạ. 여러분, 우리 그리스도인들은 성경을 통해서 하나님이 어떤 분인지 배웁니다. Thưa mọi người, chúng ta cũng được học về Đức Chúa Trời là đấng như thế nào thông qua sách Kinh Thánh ạ. 불신자들은 성경을 읽지 않아요. Những kẻ bất tín thì không đọc sách Kinh Thánh ạ. 그리스도인의 삶을 읽습니다. Và những kẻ bất tín thì sẽ đọc cái đời sống của cơ đốc nhân chúng ta. 그래서 고린도서 3장에 너희는 그리스도의 편지라고 하셨어요. Thế nên ở trong sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 3 câu 3 thì có lời nói rằng anh em chính là bức thư của Đấng Christ ạ. 구원 안 받은 사람들은요, 우리들의 말을 듣고 우리의 삶을 봅니다. Những người chưa nhận được sự cứu rỗi thì họ nghe cái lời chúng ta nói và nhìn vào cái đời sống và hành động của chúng ta. 그리고 하나님의 살아계심을 알 수 있는 거예요. Và thông qua đó thì họ mới có thể biết được là Đức Chúa Trời có tồn tại hay không ạ. 야, 뭔가 다르구나. Người này có vẻ có cái điều gì đó khác với người khác ạ. 아브라함 주위에 있는 사람들은 하나님이 아브라함과 함께 하시는 걸 알았습니다. Những người ở xung quanh Abraham thì biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với Abraham ạ. 이삭 주변에 있는 사람들도 하나님께서 이삭과 함께 하신다는 걸 알았습니다. Và những người ở xung quanh ở cùng với cả Isaac thì cũng biết được rằng Đức Chúa Trời ở cùng với Isaac ạ. 요셉의 주인이었던 보디발도 하나님께서 요셉과 함께 하심을 알았습니다. Chủ nhân của Joseph là Potiphar cũng biết được rằng là Đức Chúa Trời ở cùng với Joseph ạ. 어떻게 알았을까요? Làm thế nào mà biết được ạ? 말로요? Có phải là chỉ qua lời nói không ạ? 아닙니다. Không phải đâu ạ. 삶으로요. Mà qua đời sống đấy ạ. 구별된 삶으로요. Qua cái đời sống được tách biệt ạ. 예, 이게 우리 목표입니다. Đây chính là cái mục tiêu của chúng ta. 요한복음 17장 Chúng ta mở sách Giăng đoạn 17 ạ. 19절. Giăng đoạn 17 câu 19 ạ. 요한복음 17장 19절 같이 읽습니다. Sách Giăng đoạn 17 câu 19 á, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 또 건 저희를 hiến 위하여 dâng 내가 chính 나를 mình để 거룩하게 họ cũng được 하오니 thánh hóa trong 이는 chân lý. 저희도 진리로 거룩함을 얻게 하려 함이니이다. 예, 예수님 기도인데요. Đây là cái lời cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu ạ. 저희를 위하여 나를 거룩하게 하노니 Con hiến dâng chính mình vì họ. 저희도 진리로 거룩함을 얻게 하려 함이니라.
để họ cũng được thánh hóa trong chân lý ạ. 예, 우리가 거룩함을 유지해야 되는 이유는 Cái lý do mà chúng ta cần phải duy trì cái sự thánh khiết là gì ạ? 나를 통해서 다른 사람들도 거룩함, 구원함을 받기 위함이에요. Đó là để thông qua chúng ta mà ai đó cũng nhận được sự cứu rỗi rồi được thánh khiết ạ. 하나님은 거룩한 사람을 통해 일하십니다. Đức Chúa Trời Ngài làm việc thông qua người thánh khiết ạ. 하나님은 구별된 사람의 기도를 들으십니다. Và Đức Chúa Trời Ngài lắng nghe cái lời cầu nguyện của người thánh khiết ạ. 하나님은 구별된 사람과 함께 하십니다. Và Đức Chúa Trời Ngài ở cùng với những cái người mà sống một cái đời sống được tách biệt ạ. 내 가족들이 구원받기를 원하신다면 Nếu như mình muốn gia đình của mình nhận được sự cứu rỗi ạ, 거룩함을 유지하십시오. thì hãy duy trì cái sự thánh khiết này ạ. 거룩함을 지키십시오. Rồi hãy gìn giữ cái sự thánh khiết này ạ. 나를 통해 구원의 역사가 일어나길 원하신다면요. Nếu như mình muốn rằng thông qua mình mà công việc của sự cứu rỗi được xảy ra, 우리가 이 거룩함에 있어서는 절대 양보하면 안 됩니다. thì chúng ta tuyệt đối không được nhượng bộ bất cứ một cái thứ gì với cái sự thánh khiết này ạ. 거룩이라는 말은 다른 말로는 구별되다라는 뜻이에요. 구별되다. Cái cách nói khác của cái sự thánh khiết là gì ạ? Đó là được tách biệt đấy ạ. 뭔가 다른 거예요. Tức là phải có cái gì đó khác biệt với người khác. 구원 안 받은 사람들과 뭔가 다른 거예요. Phải có cái gì đó khác biệt với những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 당연하죠. Đó là điều hiển nhiên đúng không ạ? 천국 갈 사람과 지옥 갈 사람의 삶의 모습이 어떻게 똑같을 수 있겠습니까? Hình ảnh của người, hình ảnh đời sống của người sẽ đi xuống địa ngục Với hình ảnh của người sẽ đi vào thiên đàng làm sao có thể giống nhau được ạ? 하나님의 자녀와 마귀의 지배를 받는 마귀의 충동제를 받고 마귀의 세력 안에 있는 불신자들의 삶이 어떻게 같을 수 있겠습니까? rồi Làm sao mà đời sống của con cái Đức Chúa Trời có thể nào mà sống giống với cái đời sống của những người chưa nhận được sự cứu rỗi, là những người đang sống ở trong quyền lực, quyền thế của ma quỷ được ạ? 우리는 철저하게 구별돼야 되는 거예요. Chúng ta cần phải được tách biệt một cách triệt để ạ. 첫 번째는 죄에서 구별돼야 됩니다. Thứ nhất là chúng ta phải được tách biệt khỏi tội lỗi ạ. 이사야 52장 Sách Ê-sai ạ, đoạn 52 ạ. 이사야 52장 Sách Ê-sai đoạn 52 ạ. 11절 Câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 너희는 떠날지어다 떠날지어다 거기서 나오고 부정한 것을 만지지 말지어다 그 가운데서 나올지어다 여호와의 기구를 매는 자여 스스로 정결케 할지어다 너희는 떠날지어다 떠날지어다. Hãy đi ra, hãy ra khỏi chỗ đó ạ. 반복되는 것은 강조예요. Những cái gì mà được lặp đi lặp lại thì được, đó là nhấn mạnh đúng không ạ? 여호와의 기구를 매는 제사장들 레위지파들이 거룩해야 된다면 Nếu như những người ở trong bộ tộc Lê-vi là những cái người mà thờ phượng Đức Chúa Trời đó phải thánh khiết ạ, 하나님이 함께 하시는 그리스도인들은 얼마나 거룩해져야 될까요? thì những cơ đốc nhân như chúng ta là những người có Đức Chúa Trời ở cùng đó, thì chúng ta cần phải làm cho mình được thánh khiết biết bao hơn nữa ạ. 왜 우리가 부정한 것을 만지면 안 되고 그 가운데서 나와야 되냐면요. Tại sao chúng ta lại không được đụng đến đồ uế mà phải đi ra khỏi những cái đồ uế ạ? 네, 그래야 주님이 함께 하셔요. Đó là chúng ta phải làm như vậy thì Chúa mới ở cùng ạ. 12절 Câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 여호와께서 너희 앞에 행하시며 이스라엘의 하나님이 너희 뒤에 호위하시리니 너희가 황급히 나오지 아니하며 도망하여 행하지 아니하리라. 여호와께서 너희 앞에 행하시며 Đức Giê-hô-va sẽ đi trước các người ạ. 이스라엘 하나님이 너희 뒤에 호위하시리니 Và Đức Chúa Trời của Israel đi sau bảo vệ các người. 구별된 사람에게 주님이 특별히 더욱 함께 하십니다. Đối với những người mà sống một cái đời sống được tách biệt với thế gian ạ, thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ càng ở cùng hơn một cách đặc biệt hơn nữa ạ. 아가서 2장 Chúng ta mở sách Nhã ca đoạn 2 ạ. 15절입니다. Nhã ca đoạn 2 câu 15 ạ. 아가서 2장 15절 Sách Nhã ca đoạn 2 câu 15 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 우리를 위하여 여우 곧 포도원을 허는 작은 여우를 잡으라. 우리의 포도원에 꽃이 피었음이니라. 꽃이 핀 자리에 열매가 맺힙니다. Hoa sau khi mà hoa nở thì nó sẽ kết ra quả. 우리는 열매 맺는 신앙생활을 해야 하나님을 기쁘시게 해드릴 수 있습니다. Chúng ta cần phải thực hiện một cái đời sống đức tin kết ra quả thì mới có thể làm đẹp lòng Đức Chúa Trời ạ. 그런데 작은 여우들이 들어온 거예요, 정원에.
Tuy nhiên những cái con chuồn nhỏ nó đã lẻn vào trong vườn nho ạ. 포도 열매가 맺히지 못하게 방해하는 겁니다. Và nó phá hoại để cho vườn nho không thể đậu quả được ạ. 죄가 그렇습니다. Tội lỗi là như thế vậy ạ. 죄는 우리 신앙의 열매를 맺지 못하게 합니다. Tội lỗi nó khiến cho chúng ta không thể nào mà kết ra trái ở trong đức tin ạ. 죄가 있으면 나를 통해서 구원의 열매가 맺히지 않습니다. Và nếu và tội lỗi nó sẽ khiến cho trái của sự cứu rỗi không được kết ra thông qua chúng ta. 죄가 있으면 우리는 성령의 열매를 맺지 못합니다. Và khi mà có tội lỗi ấy, thì chúng ta cũng sẽ không thể kết ra trái của Thánh Linh ạ. 죄가 그렇게 두려운 겁니다. Tội lỗi là cái thứ đáng sợ như thế vậy đấy ạ. 우리는 죄에서 철저하게 구별돼야 되는 겁니다. Nên chúng ta cần phải được biệt riêng hoàn toàn khỏi tội lỗi ạ. 그리고 이 세상 풍조, 이 세상의 가치관에서도 구별돼야 돼요. Và chúng ta cũng cần phải tách biệt mình khỏi cái phong tục cũng như là cái giá trị quan của thế gian này ạ. 여러분, 요즘 정말 거짓말이 너무나 많습니다. Thưa mọi người, gần đây ấy, thì người ta nói dối rất nhiều ạ. 가짜 뉴스도 많고요. Rồi cũng có nhiều thời sự giả nữa ạ. 물건 팔 때도 좋은 사진 올려놓고 좀 나쁜 물건을 팔기도 합니다. Rồi khi mà bán đồ cũng như vậy, chụp những cái đồ đẹp đăng lên, xong rồi khi mà bán cho người ta thì bán đồ dởm ạ. 마귀는 거짓의 아비예요. Ma quỷ ạ. 거짓의 아비, 아버지. Ma quỷ là cha của sự giả dối ạ. 우리 그리스도인들은요, 이 거짓말에서 철저히 구별돼야 돼요. Và cơ đốc nhân chúng ta thì cần phải được tách biệt hoàn toàn ra khỏi cái sự nói dối này ạ. 거짓말은 하나됨을 깹니다. Bởi vì cái việc nói dối đó sẽ làm rạn nứt cái sự hiệp nhất ạ. 거짓말은 신뢰를 깹니다. Rồi cái việc nói dối đấy sẽ làm rạn nứt đi cái lòng tin cậy ạ. 세상에서는 아무렇지 않게 거짓말할 수 있습니다. Ở trên thế gian này thì người ta nói dối mà chẳng thấy hề hấn gì ạ. 우리는 그리스도인입니다. Nhưng mà chúng ta là cơ đốc nhân ạ. 하나님의 자녀입니다. Chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 천국 갈 사람들입니다. Chúng ta là những người sẽ được đi vào thiên đàng ạ. 거짓말은 우리가 쓰는 언어가 아니에요. Những cái lời nói dối đó không phải là ngôn ngữ của chúng ta ạ. 그리스도의 언어가 아닙니다. Không phải là ngôn ngữ của cơ đốc nhân đâu ạ. 우리는 여기서 철저히 구별돼야 돼요. Chúng ta cần phải được tách biệt hoàn toàn, triệt để khỏi cái điều này ạ. 그리고 우리는요, 외식을 주의합니다. Và chúng ta cũng cần phải chú ý đến cái việc thói đạo đức giả nữa ạ. 외식은 거룩의 이 가짜 거룩이 바로 외식이에요. Cái đồ giả, cái hàng nhái của sự thành khiết là gì ạ? Đó chính là thói đạo đức giả. 외식은 진짜 삶은 그렇지 않은데 그런 척하는 거예요. Đạo đức giả có nghĩa là gì ạ? Đó là đời sống thực tế thì không có như vậy, thế nhưng mà giả vờ như thế ạ. 거룩한 척하는 겁니다. Tức là giả bộ như là mình thánh khiết ạ. 구별된 척을 하는 거예요. Rồi giả bộ như là mình mình được tách biệt ạ. 바리새인들 그리고 서기관들은 이 취미와 특기가 바로 외식이었습니다. Người Pharisee và những thầy thông giáo thường xuyên hay làm và làm tốt là gì ạ? Đó là đạo đức giả. 그들은요, 사람에게 보여주려고 사람들 앞에서 선행을 했습니다. Họ đã làm những cái việc lành trước mặt con người để thể hiện cho con người thấy ạ. 그들은 사람들에게 보여주려고 큰 길가에서 서서 기도했습니다. Rồi họ đứng ở ngoài phố, ngoài góc phố chợ, ngoài góc phố, rồi ở ngoài nhà hội đó để mà cầu nguyện cho mọi người đều thấy ạ. 평소에도 도와주고 사람들 보이는 데서도 도와주면 되잖아요. Ngày thường cũng giúp đỡ người ta, rồi giúp đỡ người ta ở trong những cái nơi không thấy được 그런 게 없었어요. thì mới được độ, nhưng mà họ thì không có những cái đó ạ. 사람들에게 보이려고 그들의 삶의 목적이었습니다. Và cái mục đích đời sống của họ là gì ạ? Đó là thể hiện cho người khác thấy ạ. 그러니까 선행의 그 목적이요, 사람에게 인정받고 사람에게 칭찬받기 위해서였어요. Và cái mục đích mà họ làm việc thiện là gì ạ? Đó là để người khác khen ngợi mình và để người khác công nhận mình ạ. 왜냐하면 사람에게 칭찬받고 싶어 했거든요. Tại vì họ muốn được người khác khen mình ạ. 네, 하나님의 칭찬은 없습니다. Và không có cái sự khen ngợi từ Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 외식이란 것은 Đạo đức giả là gì ạ? 혼자 있을 때 삶의 모습과 사람들 앞에 교회에서의 모습이 완전히 다른 거예요. Đó là cái hình ảnh đời sống của mình khi một mình, khác hoàn toàn với hình ảnh đời sống ở trước mặt mọi người, ở trước hội thánh ạ. 교회 오면 간증도 하고 기도도 하고 찬송도 합니다. Đến hội thánh thì cũng làm chứng, cũng cầu nguyện, cũng ca ngợi, cũng hát thánh ca. 집에서는 하루 종일 인터넷 보고요. Nhưng mà về nhà thì cả ngày chỉ xem mạng thôi ạ, xem các trang mạng xã hội thôi ạ. 뭔가 완전히 다른 거죠. Có gì đó hoàn toàn khác biệt đúng không ạ? 네, SNS 스타일 신앙생활이에요. Đấy là cái việc thực hiện đời sống đức tin theo kiểu dùng mạng xã hội đấy ạ.
페이스북, Facebook này 인스타그램. hay là Instagram này. 예, 페이스북에는요 멋진 장소, 맛있는 음식 이런 특별한 어떤 그 순간을 올리죠. Thường thì khi mà đăng cái gì đó lên trên Facebook ạ là sẽ chỉ đăng cái khoảnh khắc ngắn khi mà mình đến một cái nơi đẹp đẽ nào đó, mình ăn cái món ăn ngon nào đó rồi mình chụp lại, mình đăng cái khoảnh khắc ngắn đó lên trên đấy ạ. 비싼 옷을 입고 또 사진을 올립니다. Rồi cũng mặc những cái bộ quần áo đắt tiền, chụp rồi đăng lên trên đó. 그냥 올리지 않죠. Nhưng mà không phải là chỉ đăng lên luôn, chụp rồi đăng lên luôn ạ, 사진을 수정하고 mà sẽ chỉnh sửa này, 수정하고 biên tập nó lại ạ, 또 수정하고 xong rồi lại sửa tiếp ạ, 그리고 올려요. rồi sau đó mới đăng lên ạ. 왜요? 사람에게 보여주려고요. Tại sao? Tại vì muốn cho người khác thấy ạ. 예, 그러면 사람들이 좋아요 눌러줍니다. Thế thì người khác khi mà lướt xem ạ thì sẽ bấm like hoặc là sẽ thả tim cho, 그것에 만족하는 거예요. rồi cảm thấy thỏa mãn về điều đó ạ. 우리가 잘못하면 신앙생활을 그렇게 할 수 있습니다. Mà nếu như sơ suất ạ thì chúng ta cũng có thể thực hiện đời sống đức tin theo kiểu như vậy đấy ạ. 교회 안에서 형제자매들에게 보이려고 Ở trong hội thánh á, thì thực hiện để cho các anh chị em trong hội thánh thấy ạ. 그래서 형제자매들의 인정과 칭찬이라고 하는 좋아요를 얻으려고 할 수도 있어요. Rồi có thể làm như vậy để có thể nhận được cái thả tim và bấm like của các anh chị em, nhận được cái lời khen từ các anh chị em ạ. 누가 보면 봉사하고 안 하면 안 하고요. Ai nhìn ạ thì phục vụ, còn không có ai nhìn ạ thì không phục vụ. 누가 보면 기도하고 찬양하고 혼자 있을 땐 안 하고요. Khi mà có ai nhìn vào ạ thì cầu nguyện rồi hát thánh ca đấy, nhưng mà khi mà ở một mình thì chẳng làm điều đó. 누가 볼 때는 성경 읽고 혼자 있을 땐 전혀 안 읽고요. Khi mà ai nhìn vào thì đọc sách kinh thánh, còn lúc mà ở một mình thì chẳng buồn động đến ạ. 그 외식입니다. Đấy là đạo đức giả. 가짜 거룩이에요. Đấy là cái thói sự sánh khiết giả đấy ạ. 바리새인 거짓 선지자들, 거짓 종교가들의 취미이자 특기였어요. Đấy chính là cái sở thích cũng như là cái điều mà những người Pharisee cũng như là thầy thông giáo thích làm và làm tốt ạ. 예, 인정과 칭찬이 필요 없다라는 건 아닙니다. Lời này ý không muốn nói rằng là chúng ta không cần khen ngợi hay là không cần khen ngợi nhá. 격려 필요합니다. Chúng ta vẫn cần có những cái lời khích lệ ạ. 칭찬 필요합니다. Cũng cần được khen ạ. 격려와 칭찬을 들으면 힘이 납니다. Bởi vì khi mà được khen rồi được nghe những cái lời khích lệ ạ, thì sẽ có được sức ạ. 서로 돌아보아 사랑과 선행을 격려하라고 말씀하셨습니다. Trong sách Kinh Thánh Chúa nó đã nói rằng hãy quan tâm khích lệ nhau về lòng yêu thương và các việc lành ạ. 근데 단지 사람에게 보이기 위함이라면 Nhưng mà nếu như cái động cơ của mình chỉ là để cho người khác thấy ạ, 그건 외식이에요. thì đó là đạo đức giả đấy ạ. 하나님께서 그런 무리와 함께 하실 수 없습니다. Và Đức Chúa Trời Ngài không thể nào mà ở cùng với cái nhóm đó được ạ. 그러면 왜 외식을 하는 걸까요? Nếu vậy thì tại sao lại có cái thói đạo đức giả như vậy ạ? 어떤 행동에는 동기가 있기 마련입니다. Khi mà thực hiện một cái hành động nào đó thì chắc chắn nó sẽ có động cơ ạ. 하나님과의 은밀한 교제가 없기 때문이에요. Động cơ đó là gì ạ? Đó là không có cái mối tương giao mật thiết mà kín dấu với Đức Chúa Trời ạ. 하나님과의 교제로 인한 하나님의 채워주심이 없기 때문에 사람들의 인정을 갈구하게 되는 겁니다. Bởi vì không có được những cái mà Đức Chúa Trời Ngài lấp đầy và Ngài ban cho như thế vậy, thế nên là mới muốn được người khác khen ạ. 네, 그걸 원하는 거예요. 갈구하는 거예요. Kiểu khao khát, khẩn khoản tìm kiếm những cái đó ạ. 여러분, 주님이 주시는 기쁨과 만족이 있는 사람은요, 다른 사람들이 칭찬해주지 않고 인정해주지 않아도 상관없어요. Thì mọi người, những cái người nào mà được thỏa mãn bởi những cái thứ mà Chúa ban cho mình rồi thì không cần thiết những cái lời khen hay những cái lời ca ngợi của người khác ạ. 주님의 인정을 받았거든요. Bởi vì đã được Chúa công nhận rồi ạ. 주님이 기쁨을 주시거든요. Bởi vì Chúa ban cho niềm vui ạ. 주님이 함께 하심을 느끼게 해주시거든요. Và bởi vì Chúa cho bản thân cảm nhận được rằng là Chúa ở cùng với mình ạ. 사람의 칭찬이 없어도 계속 신앙생활 할 수 있는 겁니다. Thế nên là dù người khác không có khen ngợi chăng nữa thì vẫn có thể tiếp tục thực hiện đời sống đức tin được ạ. 그게 없으니까 외식이 나오는 거예요. Nhưng mà bởi vì không có được những cái thứ đó nhận được từ Đức Chúa Trời, thế nên mới có cái thói đạo đức giả. 우리는 주의해야 합니다. Chúng ta cần phải chú ý điều này ạ. 누구든지 외식의 덫에 빠질 수 있거든요. Bởi vì bất cứ ai cũng có thể bị mắc vào cái cạm bẫy của thói đạo đức giả. 우리는 칭찬을 받고 인정받고자 하는 마음이 있어요. Bởi vì chúng ta cũng có cái tấm lòng ạ, muốn được khen ngợi, cũng muốn được người khác công nhận mình ạ. 외식은 하나님께서 싫어하시는 겁니다. Đạo đức giả là cái thói mà Đức Chúa Trời ghét ạ. 예수님이 책망하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu Ngài đã trách mắng về điều đó ạ.
우리는 구별돼야 되는 거지 외식하라고 부르신 게 아니에요. Chúa kêu gọi chúng ta là để chúng ta sống được tách biệt ạ, chứ không phải Chúa kêu gọi chúng ta để cho chúng ta sống đạo đức giả như vậy ạ. 그리고 우리는 세상 친구들과도 구별이 돼야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải được tách biệt riêng với những người bạn thế gian ạ. 역대하 18장 Chúng ta mở sách Sử Ký 2 ạ, 역대하 18장 Sử Ký 2 đoạn 18 ạ. 1절입니다. Sử Ký 2 đoạn 18 câu 1 ạ. 필요한 부분만 읽겠습니다. Thầy sẽ chỉ đọc cái phần cần thôi ạ. 여호사밧이 1절에 여호사밧은 유대 왕이었습니다. Trong câu 1 ạ, lúc bấy giờ Josaphat là vua của Nam Juda. 여호사밧이 부귀와 영광이 극하였고 Lúc bấy giờ Josaphat rất giàu có và vinh quang ạ. 이유가 뭐냐면 역대하 17장 3절 Lý do vì sao mà Josaphat lại được giàu có và vinh quang nó nằm ở trong đoạn 17 câu 3 ấy. 여호와께서 여호사밧과 함께 하셨으니입니다. Vì Đức Giê-hô-va ở cùng Josaphat ạ, và vì vua đi theo đường lối ạ. 그러면 왜 하나님께서는 여호사밧과 함께 하셨을까요? Nếu vậy thì tại sao Đức Chúa Trời lại ở cùng với Josaphat ạ? 예, 이는 저가 그 조상 다윗의 처음 길로 행하여 바알들에게 구하지 아니하고 Đó là bởi vì Josaphat đi theo đường lối mà trước kia David tổ phụ mình đã đi, không tìm kiếm thần Ba-anh ạ. 4절 같이 읽겠습니다. Câu 4 chúng ta cùng đọc nha. 오직 그 부친의 하나님께 구하며 그 계명을 행하고 이스라엘 행위를 좇지 아니하였습니다. 그러므로 여호와께서 나라를 그 손에서 견고하게 하시매 Vì vậy Đức Giê-hô-va khiến vương quốc vững chắc trong tay vua. 여호사밧은 하나님을 섬기는 사람이었어요. Josaphat là một người phục vụ thờ phượng Đức Chúa Trời ạ, 하나님의 도움을 입은 và 사람이었습니다. cũng là một người được Đức Chúa Trời giúp đỡ ạ. 근데 그에게 치명적인 실수가 있었어요. Nhưng mà đã có một cái sai lầm chí mạng của vua ạ. 18장 1절 Ở trong đoạn 18 câu 1 ạ. 여호사밧의 부귀와 영광이 극하였고 아합으로 더불어 연혼하였더라. Lúc bấy giờ Josaphat rất giàu có và vinh quang, vua kết thông gia với Ahab ạ. 아합은요 이스라엘 왕들 중에서도 정말 악한 왕이었어요. Ahab ạ, là một trong những cái vị vua độc ác gian ác nhất của Bắc Israel ạ. 아내가 이세벨인데 Vợ của vua Ahab là Jezabel ạ. 이 이세벨은 바알과 아세라 신을 섬기는 여인이었습니다. Jezabel là người phụ nữ đã thờ thần Ba-anh và thần Asera, 또 얼마나 열심히 섬겼냐면요. và đã thờ phượng chăm chỉ đến mức như thế nào? 자기가 그러니까 왕궁에서 그런 선지자들을 합숙을 시키는 거예요. 같이 사는 거예요, 왕궁에서. Đó là bà đã mời tất cả những cái nhà tiên tri của những cái thần đó sống ở trong hoàng cung cùng với mình ạ. 그러니까 바알 선지자 450명, 아세라 선지자 400명과 같이 밥을 먹을 그 정도로 우상에 빠져있던 여인이 이세벨입니다. Jezabel là một người phụ nữ đã chìm đắm vào trong việc thờ thần tượng đến cái mức mà mời các nhà tiên tri 450 nhà tiên tri Ba-anh, rồi nhà tiên tri Asera đó, Asera đó để mà cùng ăn uống với mình ở trong hoàng cung đấy ạ. 네, 그 이세벨의 남편이 아합이에요. Và chồng của Jezabel chính là Ahab đấy ạ. 여호사밧이 아합으로 더불어 연혼하였더라. Vua kết thông gia với Ahab ạ. 여호사밧의 아들과 아합의 딸이요 결혼을 합니다. Là con trai của Josaphat đã lấy con gái của vua Ahab ạ. 하나님을 섬기는 여호사밧과 우상을 섬기는 아합이 서로 이렇게 친해져서 뭐가 좋을 게 있겠어요? Josaphat là người thờ phượng Đức Chúa Trời, còn Ahab thì là người thờ thần tượng đó. Thân với nhau như vậy thì có cái điều ích lợi gì ạ? 잘못된 만남입니다. Đây là một cái cuộc gặp gỡ sai lầm, sai trái ạ. 2절에 Câu 2 ạ. 두어의 후에 저가 여호사밧이 사마리아에 내려가서 Vài năm sau, vua xuống thăm Ahab tại Samaria. 관계가 있으니까 또 만나야죠. Bởi vì đã có mối quan hệ với nhau rồi, thế nên là lại gặp nhau tiếp ạ. 여호사밧이요 아합을 만나러 갑니다. Josaphat đi xuống để thăm vua Ahab tại Samaria. 아합이 저와 종자를 위하여 우양을 많이 잡고 함께 가서 길르앗 라모치기를 권하더라. Ahab giết nhiều chiên bò, thiết đãi Josaphat và đoàn tùy tùng, rồi thuyết phục Josaphat tấn công Ramoth Galaad ạ. 길르앗 라모치기를 권하더라. 전쟁하자고 하는 거예요. 같이.
thuyết phục tấn công Ramoth Gilead, có nghĩa là rủ cùng nhau đi chiến tranh đấy ạ. 전쟁은 위험한 겁니다. Chiến tranh là nguy hiểm ạ. 많은 사람의 생명을 빼앗을 수 있습니다. Bởi vì bởi chiến tranh đó mà có thể cướp đi nhiều tính mạng của nhiều người ạ. 집을 잃을 수 있고요. Có thể mất cả nhà cửa ạ. 근데 나와 함께 가겠느뇨? Nhưng mà vua Ahab họ thuyết phục là anh có đi cùng tôi không? 예. 그런 관계를 맺으니까 그 요청에 거절하기가 매몰차게 거절하기가 어렵잖아요. Bởi vì 관계가 있으니까. đã có mối quan hệ với nhau như vậy rồi, nên là khi mà được rủ như thế vậy thì cũng rất khó để mà có thể từ chối, đúng không ạ? 근데 이런 관계가 아니었다면 Nhưng mà nếu như không phải là mối quan hệ như thế này 이런 요청을 받을 이유도 없고요. thì cũng không có cái lý do để mà bị vua Ahab mà rủ như thế. 난처해질 필요도 없는 거예요. Rồi cũng không cần thiết là cần phải đắn đo do dự làm gì ạ. 여러분, 우리가 세상 사람들과 정말 친해질 수 있습니까? Thưa mọi người, chúng ta có thể nào mà thực sự trở nên gần gũi với người thế gian được không ạ? 아예 만나지 말라는 게 아닙니다. Ý thầy ở đây không phải nói với chúng ta rằng là tuyệt đối đừng có gặp họ ạ. 우리가 그들을 만나는 이유는 전도하기 위해서예요. Lý do chúng ta gặp họ là gì ạ? Đó là để truyền giảng cho họ ạ. 근데 너무 세상 친구들과 친해지면요. Nhưng mà nếu như mà trở nên quá thân thiết với các bạn bè thế gian ạ, 어떠세요? thì thế 세상 nào? 친구들 만나서 같이 말씀 읽고 교제 나누시는가요? Khi mà gặp bạn bè thế gian đó thì có phải là cùng đọc sách Kinh Thánh, cùng nghe bài giảng và cùng cầu nguyện không ạ? 그들이 원하는 걸 해야 됩니다. Mà khi mà gặp họ thì chúng ta sẽ làm theo những cái điều họ muốn ạ. 관계가 있거든요. Bởi vì có mối quan hệ ạ. 여러분, 우리 그리스도인들의 시간이 얼마나 귀합니까? Cho mọi người, thời gian của những cơ đốc nhân thì quý giá biết bao ạ. 세상 친구들에게 너무 매여 있으면 Nếu như mà mình bị trói buộc bởi những người bạn thế gian quá ạ, 그들의 요청을 들어줘야 되고 내 시간을 뺏기게 되고 주님 뜻대로 살고자 하는 마음도 뺏기는 거예요. thì chúng ta sẽ phải làm theo cái điều mà họ 네, 우리 시간도 뺏기고 thì nếu như chúng ta gần gũi với những người bạn thế gian đó thì thời gian của chúng ta cũng sẽ bị cướp mất đi ạ. 주님을 사랑하는 마음도 뺏기고요. Rồi tấm lòng yêu mến Chúa cũng sẽ bị cướp mất đi ạ. 구별되지 못하게 되는 거예요. Chúng ta sẽ trở nên không sống được một đời sống tách biệt ạ. 고린도서 6장입니다. Chúng ta mở sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 6 ạ. 주를 향하여 이 소망을 가진 자마다 그의 깨끗하심과 같이 자기를 깨끗하게 하느니라. 주를 향하여 이 소망은요, 주님을 다시 뵌다는 그 소망이에요. Ai có niềm hy vọng như vậy ạ? Niềm hy vọng ở đây đó là trở nên giống Chúa ạ. 네, 주님을 다시 만난다는 거예요. Hy vọng ở đây đó là muốn được gặp lại Chúa ạ. 여러분, 주님이 오시면 우리가 주님을 만납니다. Thưa mọi người, khi mà Chúa đến lại thì chúng ta sẽ được gặp Chúa ạ. 어떤 모습으로 만나고 싶으세요? Và chúng ta thì muốn gặp Chúa với cái hình ảnh như thế nào ạ? 지금 현재 이 모습으로 주님 만나도 됩니까? Với cái hình ảnh hiện tại bây giờ của mình thì mình có thể dám gặp Chúa được không ạ? 정말 괜찮습니까? Có thấy thực sự là không sao không ạ? 우리를 구원해 주신 나를 너무나 사랑하시는 주님을 우리가 이제 곧 뵙니다. Chúa là đấng thực sự rất là yêu thương chúng ta đó, chúng ta sắp được gặp Ngài rồi ạ. 정말 그 주님 앞에 우리가 잘 보여야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta cần phải thể hiện thật tốt trước mặt Chúa hay sao ạ? 정말 그 주님께 아름다운 모습을 보여야 되지 않겠어요? Chẳng phải là chúng ta cần phải cho Chúa thấy được cái hình ảnh đẹp đẽ của mình hay sao ạ? 예, 우리는 그날이 있음을 알고 준비해야 합니다. Chúng ta biết được là có cái ngày đó và chúng ta cần phải chuẩn bị ạ. 감옥에 두 사람이 있습니다. Ở trong nhà tù thì có hai người ạ. 한 사람은 무기징역을 받았어요. Một người thì bị án trung thân ạ. 한 사람은 징역 2년형을 받았습니다. Rồi một người thì bị án tù 2 năm ạ. 무기징역을 받은 사람은요, 어차피 감옥에 나간다는 소망이 없어요. Người mà phải nhận cái lãnh án tù trung thân rồi thì không có niềm hy vọng để ra khỏi tù nữa. 그러니까 감옥 이후의 삶을 계획하거나 생각할 이유가 없어요. Thế là cũng không có cái lý do gì để mà lên cái kế hoạch cho cái đời sống của mình ạ. 자, 그런데 2년 뒤에 나가는 사람은요, Nhưng mà cái người mà 2 năm sau sẽ được ra khỏi tù thì sao ạ? 감옥에서 준비할 겁니다. Thì lúc ở trong tù sẽ chuẩn bị ạ. 내가 나가면 이걸 한번 해볼 거야. Khi mà mình được ra khỏi tù mình sẽ làm thử cái này. 준비하겠죠? Sẽ chuẩn bị đúng không ạ? 끝이 있으니까요. Bởi vì có cái sự kết thúc ạ. 여러분, 주님이 오십니다. Thưa mọi người, Chúa sẽ đến ạ. 우리가 이 땅에서 삶이 끝나는 날이 있습니다. Sẽ có cái ngày mà chúng ta kết thúc cái đời sống của mình ở trên đời này ạ. 그 주님을 만나요. Và chúng ta sẽ sớm gặp Chúa thôi ạ. 그 주님을 만날 때에 우리가 어떤 모습으로 만나야 되겠습니까? Khi mà gặp Chúa thì chúng ta cần phải gặp Chúa với cái hình ảnh đời sống như thế nào ạ?
주님이 오시는 거에 관심이 없고 주님이 더디 오신다고 생각하면 우리는 거룩함을 잃어버립니다. Nếu như chúng ta lại không quan tâm đến việc Chúa đến lại, rồi cũng nghĩ rằng Chúa sẽ chưa đến mau chóng đâu, thì chúng ta sẽ đánh mất đi cái sự thánh khiết đấy ạ. 우리 마음은 풀어져 버립니다. Và tấm lòng của chúng ta sẽ bị buông lỏng ạ. 세상 사람들처럼 살게 돼요. Chúng ta sẽ trở nên sống giống như người thế gian ạ. 이 소망을 가진 자마다 Vì ai mang theo niềm hy vọng này ạ? 그의 깨끗함과 같이 자기를 깨끗하게 하느니라. Chờ đi cho mà xem. 3절이요. Ai có niềm hy vọng như vậy nơi Ngài thì phải giữ mình thanh sạch như Ngài là thanh sạch ạ. 예, 그리고 우리가 거룩하고 구별된 삶을 살기 위해서는요, 부지런해야 합니다. Để chúng ta có thể sống được một cái đời sống thánh khiết và tách biệt thì chúng ta cần phải chăm chỉ ạ, siêng năng ạ. 부지런하여 게으르지 말고 열심을 품고 주를 섬기라. Hãy nhiệt thành chớ lười biếng ạ, phải có tinh thần sốt sắng, phải phục vụ Chúa ạ. 게으른 삶에 죄가 들어오고 마귀가 찾아옵니다. Nếu như mà lười biếng á thì tội lỗi nó sẽ tìm đến, rồi ma quỷ nó cũng sẽ tìm đến ạ. 스펄전 목사가 말했습니다. Mục sư Spurgeon thì đã từng nói như thế này: 게으른 사람은 마귀가 그를 유혹하도록 유혹합니다. người lười biếng á thì sẽ cám dỗ để cho ma quỷ nó cám dỗ mình. 이해되세요? Mọi người hiểu không ạ? 게으름으로 마귀를 유혹한다는 거예요. Tức là người lười biếng á thì sẽ dùng cái sự lười biếng của mình để cám dỗ ma quỷ đến ấy ạ. 구르는 돌에는 이끼가 끼지 않습니다. Một hòn đá mà cứ liên tục lăn thì nó sẽ không có bị bám rêu ạ. 흐르는 물은 썩지 않습니다. Rồi nước liên tục chảy thì sẽ không có bị thối ạ. 게으름 가운데 죄가 찾아옵니다. Nhưng mà khi mà mình ở trong cái sự lười biếng thì tội lỗi nó sẽ tìm đến ạ. 마귀가 유혹합니다. Và ma quỷ nó cũng sẽ cám dỗ ạ. 여러분, 우리가 할 일이 정말 많아요. Thưa mọi người, những việc chúng ta cần làm rất là nhiều ạ. 하나님의 자녀로서 할 일이 정말 많아요. Với cái thân phận là con cái của Đức Chúa Trời, những cái việc chúng ta cần làm thực sự rất nhiều ạ. 부지런해지면요, 죄 지을 시간이 적어집니다. Nếu chúng ta trở nên chăm chỉ và siêng năng thì không có thời gian để phạm tội ạ. 나의 게으름으로 내가 망하는 것은 물론이고 내 주변 사람들이 영원히 망할 수 있는 거예요. Bởi cái sự lười biếng của mình, không những bản thân mình bị hủy hoại mà còn khiến cho những người xung quanh của mình bị hủy hoại nữa đấy ạ. 우린 더 부지런해져야 Chúng ta cần 합니다. phải trở nên chăm chỉ siêng năng hơn ạ. 그리고 구별된 삶을 살기 위해서는요, 우리는 교제 안에 있어야 해요. Và để cho chúng ta có thể sống được một cái đời sống tách biệt thì chúng ta cần phải ở trong sự thông công ạ. 예수님께서 제자들의 발을 일일이 씻겨주셨습니다. Đức Chúa Giêsu Ngài đã rửa chân cho từng môn đồ một ạ. 여러분, 우리가 우리 발을 못 씻어요. Thưa mọi người, chúng ta thì không thể nào mà tự rửa chân cho mình được đâu ạ. 교제 있으면요, Nhưng mà khi mà chúng ta ở trong sự thông công ạ, 진실한 마음으로 교제 안에 있으면 thì nếu chúng ta đem theo cái tấm lòng thật lòng của mình và ở trong sự thông công 하나님이 씻겨주신 게 있어요. thì sẽ có những cái mà Đức Chúa Trời rửa cho mình ạ. 마음을 새롭게 해주시고요. Chúa sẽ làm mới tấm lòng của mình ạ. 마음을 일깨워 주시고요. Chúa sẽ nhắc nhở, đánh thức lại tấm lòng của mình ạ. 새로운 마음을 주시잖아요. Chúa cũng ban cho mình cái tấm lòng mới 교제 안에 있을 때요. khi mà mình ở trong sự thông công ạ. 그럴수록 우리는 더욱 거룩하게 구별이 됩니다. Và 교제 안에 있을 때요. khi mà chúng ta càng ở trong sự thông công bao nhiêu thì chúng ta sẽ càng được trở nên thánh khiết và được tách biệt bấy nhiêu ạ. 자, 그리고 디모데전서 4장. Rồi chúng ta mở sách Ti-mô thứ nhất đoạn 4 ạ. 누구든지 암송할 수 있는 구절입니다. Đây là câu kinh thánh mà bất cứ ai cũng có thể học thuộc lòng được ạ. 디모데전서 4장 5절. Ti-mô-thê ạ. 네, 디모데전서. Ti-mô-thê nhất 4장 5절. 네, 4장 5절입니다. Đoạn 4 câu 5 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 하나님의 말씀과 기도로 거룩하여 지민이이다. 하나님의 말씀과 기도로 거룩하여 지민이이다. Nhờ lời Đức Chúa Trời và lời cầu nguyện mà vật đó được thánh hóa. 말씀은 물과 같습니다. Lời của Đức Chúa Trời thì giống như là nước ạ. 우리가 외출하고 돌아오면 샤워를 합니다. Khi mà chúng ta đi ra ở bên ngoài về thì chúng ta sẽ tắm rửa đúng không ạ? 그러면 몸이 깨끗하게 씻겨져요. Và cơ thể của chúng ta được rửa sạch ạ. 말씀도 그래요. Lời của Chúa cũng như vậy ạ. 요즘 말씀을 제대로 읽는다는 것은요, Thưa mọi người, cái việc mà đọc lời của Chúa hẳn hoi nghiêm túc ạ. 그냥 내가 정해진 범위 한번 읽고 끝나는 게 아니에요. Nó không phải là chỉ kết thúc ở cái việc là đọc hết cái phạm vi mình định ra đâu ạ. 간절한 마음으로 말씀을 읽을 때 하나님이 깨달음을 주시고요. Mà khi mà chúng ta đọc sách Kinh Thánh với cái tấm lòng khao khát thì Đức Chúa Trời sẽ cho mình nhận biết ra. 그 깨달음에 따라 내 삶을 바꿔가고요. Và tùy theo cái sự nhận biết ra bao nhiêu thì cái đời sống của mình cũng sẽ được thay đổi bấy nhiêu. 그러면 말씀을 잘 읽은 거예요. Làm như thế là đọc kinh thánh tốt đấy ạ. 우리 아침에 말씀 쓰는 거 하고 있지 않습니까? Chẳng phải buổi sáng thì chúng ta có đọc sách rồi chúng ta ghi lại câu Kinh Thánh hay sao ạ? 어느 날은 제가 저녁에 아침에 뭘 적었는지 생각을 못했어요. Có một ngày nọ thì đột nhiên đến tối thầy chẳng nhớ ra là cái câu Kinh Thánh sáng nay mình viết là gì ạ?
분명히 제가 말씀이 좋았고 이 말씀대로 살아야겠다고 적었는데 밤에 생각이 하나도 안 나는 거예요. Rõ ràng là buổi sáng á, thì thầy thích cái câu kinh thánh đó, rồi mình rồi cũng suy ngẫm rồi nghĩ là mình cần phải sống theo như cái câu kinh thánh này, viết lại như vậy, nhưng mà đến đêm tối rồi thì không nhớ đến câu đấy nữa. 그건 제대로 읽은 게 아니에요. Thì điều đó có nghĩa là mình đã không có đọc hẳn hoi sách kinh thánh đấy ạ. 그리고 바쁠수록 우리는 말씀과 기도를 더 해야 합니다. Và khi mà càng bận rộn thì chúng ta càng phải đọc sách kinh thánh và cầu nguyện nhiều hơn ạ. 내가 내일 휴대폰 쓸 일이 많다 그러면 그 전날 미리 충전을 합니다. Ví dụ kiểu mình biết trước là ngày mai mình sẽ sử dụng nhiều điện thoại ạ, thì đêm hôm trước mình sẽ sạc pin đầy ạ. 왜? 많이 써야 되거든요. Tại vì sao? Tại vì ngày hôm sau mình cần phải sử dụng nhiều ạ. 우리는 바쁠수록 더 말씀으로 충전이 돼야 해요. Thế là khi mà chúng ta càng trở nên bận rộn thì chúng ta càng phải nạp lời của Chúa vào nhiều hơn ạ. 바쁠수록 하나님이 주시는 힘이 더 필요합니다. Càng bận rộn thì càng cần cái sự sức mạnh mà Đức Chúa Trời ban cho hơn ạ. 그렇지 않으면 우리는 지쳐요. Bởi vì nếu không như thế chúng ta sẽ bị đuối sức ạ. 지쳐요. Chúng ta sẽ bị kiệt sức đấy ạ. 말씀과 기도 Lời của Chúa và sự cầu nguyện ạ. 우리가 거룩해질 수 있는 비결입니다. Đấy chính là bí quyết mà chúng ta có thể trở nên thánh khiết ạ. 그러니까 말씀 생활이 정확하게 말씀 생활이 잘 되면서 기도 생활도 온전하게 이루어질 때 우리가 거룩함을 유지할 수 있는 거예요. Khi mà chúng ta đã đạt được cái đời sống đọc sách kinh thánh rồi sau đó là đạt được cái đời sống cầu nguyện ạ, thì chúng ta có thể giữ vững được cái sự thánh khiết ở trong đời sống của mình ạ. 마지막으로 디모데후서 2장 찾겠습니다. Cuối cùng chúng ta mở sách Timôthê 2 đoạn 2 21절. câu 21 ạ. 디모데후서 2장 21절. Sách Timôthê 2 đoạn 2 câu 21 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Vì vậy, nếu 그러므로 ai thanh 누구든지 tẩy mình 이런 khỏi những điều 것에서 ô uế đó 자기를 thì sẽ trở 깨끗하게 nên 하면 bình sang trọng, 귀 쓰는 thanh 그릇이 hóa, 되어 hữu dụng cho chủ và 거룩하고 sẵn sàng cho 주인의 mọi việc 쓰심에 합당하며 모든 선한 일에 예비함이 되리라. 예, 누구든지입니다. Ở đây có nói rằng là nếu bất cứ ai đấy ạ, 하나님은 너무나 좋은 분이세요. Đức Chúa Trời là đấng rất tốt lành ạ. 모든 사람에게 기회를 주셔요. Và Ngài ban cơ hội cho tất cả mọi người ạ. 많이 배웠다고 더 가까이 하시는 것도 아니고요. 못 배웠다고 멀리 하시지도 않아요. Không phải là bởi vì người này được học nhiều nên Chúa ở gần hơn, hay là người kia không được học nhiều nên là Chúa ở xa đâu ạ. 하나님은 정말 좋으신 분이세요. Đức Chúa Trời Ngài thực sự là đấng rất tốt lành ạ. 누구든지입니다. Ở đây Chúa có nói rằng ạ, bất cứ ai ạ, 하나님께 귀 쓰는 그릇이 될 수 있습니다. bất cứ ai cũng có thể trở nên một chiếc bình sang trọng được Chúa sử dụng quý giá. 조건은 하나예요. Nhưng mà điều kiện đây chỉ có một thôi ạ. 자기를 깨끗하게 하면 Đó là phải làm sạch bản thân mình ạ. 거룩입니다. Đó chính là sự thánh hóa, 세상과 구별이에요. tức là phải tách biệt với thế gian và những thứ của thế gian này ạ. 정말 하나님은 구별된 사람들을 쓰셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài thực sự đã sử dụng những cái người được thánh khiết ạ. 하나님은 요셉을 쓰셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài đã sử dụng Joseph ạ. 하나님은 다니엘을 Đức 쓰셨습니다. Chúa Trời Ngài đã sử dụng Daniel ạ. 지금도 그렇습니다. Và bây giờ cũng như vậy ạ. 하나님은 구별된 사람들을 통해서 하나님을 나타내십니다. Đức Chúa Trời Ngài sẽ bày tỏ Ngài thông qua những cái người sống thánh khiết tách biệt ạ. 제가 두 분의 말을 인용하면서 오늘 말씀을 마치겠습니다. Thầy sẽ trích dẫn hai câu của hai người này ạ và kết thúc bài giảng hôm nay nhé. 프란시스 쇠퍼라는 분이 이렇게 얘기했습니다. Một người tên là Francis Schaeffer thì đã nói như thế này ạ. 사랑하는 여러분, 행복을 삶의 목표로 삼지 마십시오. Thưa mọi người yêu dấu, đừng coi hạnh phúc là mục tiêu trong cuộc sống ạ. 그것은 불신자들도 구할 수 있는 겁니다. Vì đó là điều mà ngay cả những kẻ chẳng tin cũng tìm kiếm. 예수 믿지 않는 사람도 행복을 삶의 목표로 갖습니다. Những người không tin Đức Chúa Giêsu cũng coi hạnh phúc là mục tiêu trong cuộc sống. 그것은 그리스도인의 구할 바가 못 됩니다. Nhưng mà điều này không thể trở thành điều tìm kiếm của cơ đốc nhân được ạ. 미국 그리스도인들의 문제는 거룩을 구하지 않는 데 있습니다. Vấn đề của các cơ đốc nhân Mỹ nằm ở việc không tìm kiếm sự thánh khiết. 우리가 구해야 될 것은 행복보다 거룩이라는 거예요. Điều mà chúng ta cần phải tìm kiếm là gì ạ? Đó là sự thánh khiết chứ không hơn là cái hạnh phúc ạ. 구별될 때, 거룩함을 유지할 때 하나님이 기쁨과 감사와 행복을 주십니다. Bởi vì khi mà chúng ta sống tách biệt, chúng ta sống thánh khiết như thế vậy, thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ ban cho niềm vui và hạnh phúc ạ. 미국 역사상 가장 많은 사람들을 인도했던 분이 바로 무디입니다. Cái người mà đã từng dẫn dắt nhiều người nhất trở về trong vòng tay của Đức Chúa Trời ở tại Mỹ là Moody ạ. 그 무디의 마음에 항상 있던 말이 이 말이에요.
Và ở trong tấm lòng của Moody, cái điều mà Moody luôn nói đến đó là câu này ạ. 이 세상은 하나님께서 그의 뜻에 완전히 헌신한 사람을 통해 하실 수 있는 일을 보아야 합니다. Thế gian phải thấy được công việc mà Đức Chúa Trời có thể làm thông qua người hiến thân trọn vẹn cho ý muốn của Chúa ạ. 그의 뜻에 완전히 헌신한 사람. Người mà hiến thân trọn vẹn cho ý muốn của Chúa ạ. 하나님의 뜻 거룩이죠. Ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? Đó là thánh khiết đúng không ạ? 구별과 헌신 그 두 가지가 있는 사람을 통해 하나님은 일을 하십니다. Đức Chúa Trời Ngài sẽ làm việc thông qua những cái người thánh khiết, tách biệt, 헌신. hiến thân ạ. 그 삶이 가장 위대한 삶이에요. Và cái đời sống đó là cái đời sống vĩ đại nhất ạ. 하나님께서 쓰시는 삶입니다. Và đó là cái đời sống mà Đức Chúa Trời sẽ sử dụng ạ. 그게 가장 큰 기쁨이에요. Đấy là niềm vui lớn nhất ạ. 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다. Các con phải thánh vì ta là thánh ạ. 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 오늘 아버지의 뜻 거룩에 대해서 함께 배워왔습니다. Đức Chúa Trời Cha của chúng con ơi, ngày hôm nay chúng con đã được học về ý muốn của Đức Chúa Trời là sự thánh khiết. 제가 죄에서 또 이 세상 풍조에서 또 세상 친구들로부터 구별되어 오직 주님 뜻을 쫓아 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sống một đời sống tách biệt với tội lỗi, tách biệt với thế gian, tách biệt với những người bạn thế gian mà chỉ đuổi theo ý muốn của Chúa rồi sống theo ý muốn đó. 그래서 주님이 저희와 함께 하심을 더욱 경험하고 체험함으로 더욱 주님께 감사와 영광 돌릴 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để nhờ đó mà chúng con có thể càng trải nghiệm được việc Chúa ở cùng với chúng con, mà qua đó chúng con sẽ càng sống có được cái niềm vui và dâng lời cảm tạ Chúa hơn nữa. 저를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Amen.